1년 만에 다시 여러분 뵙고요. Tôi là từ năm trước thì gặp quý vị và năm nay thì tôi lại đến đây để gặp quý vị. 저를 기억하시는 분 손 들어봐요. Ai nhớ tôi giơ tay lên không được không ạ? 다 기억하셔. 정말 감사해요. Rồi, rất là cảm ơn thầy chúng ta. 오늘 또 이렇게 외국에서 여러분들이 와주셔서 너무 감사합니다. Và cảm ơn Chúa là hôm nay tôi thấy cũng có rất là nhiều người đến từ những đất nước khác đến đây cùng tham dự với chúng ta. 아까 우리 선교사님이 고향에 온 것 같다고 얘기했어요. Lúc nãy thì mục sư Ly có nói rằng là mỗi lần đến đây có cảm giác như là đến quê hương của chính mình. 나는 여기 천국. Riêng tôi lại có một suy nghĩ khác. Tôi nghĩ rằng đến đây giống như là thiên đàng vậy. 할렐루야. 여러분이 기도하고 찬양하는 모습이 너무 아름답습니다. Tôi cảm thấy cái hình ảnh mà chúng ta ca ngợi Chúa, chúng ta cầu nguyện với Chúa, cái hình ảnh nó rất là đẹp đẽ và rất là cao quý. 제가 이번에 강의하려고 하는 제목은 하나님의 나라에 대해서 말씀드리려고요. Và hôm nay tôi muốn chia sẻ với chúng ta một cái chủ đề đó là về vương quốc của Đức Chúa Trời. 우리 혜주자매님도 1년 만에 만났죠? 1년 만에 만났지? 우리 혜주자매님도. 예. Và ông cũng gặp cô bé Thông Dịch là 1 năm rồi, có nhà năm ngoái gặp và bữa nay thì mới gặp lại. 자, 이제 오늘 우리 같이 기도하고 시작을 하도록 Tôi sẽ được cầu nguyện trước khi chúng ta cùng nhau học lời Chúa. 하나님 감사합니다. Chúng con dâng lời tạ ơn Đức Chúa Trời của chúng con. 1년 동안도 우리 교회와 성도를 지켜주시니 Tạ 감사합니다. ơn Chúa về sự giữ gìn của Ngài trên hội thánh của chúng con và 1 năm chúng con đã gặp lại nhau ở tại đây. 오늘은 또 특별히 저 외국에서 여러 선교사님 목사님들이 함께 하시니 또 감사합니다. Tạ ơn Chúa và lần này chúng con lại có cơ hội được gặp hết thảy các con cái Chúa là những người đến từ những đất nước 특별히 khác. 영국에서 đặc 오신 선교사님을 통해서 하나님의 그 기적을 또 간증을 듣게 하시니 Là 감사합니다. anh chị em của chúng con đến từ Vương quốc Anh và thông qua lời chứng đó chúng con cũng biết rằng Ngài là đấng luôn làm những phép lạ ngay cả trong thời đại này. 살아계신 하나님께서 오늘 이 자리에 함께 하심을 Chúng 믿습니다. con tin rằng Ngài là đấng sẽ luôn hiện diện ở tại đây với chúng con trong suốt những ngày tới. 이 베트남이 하나님의 나라 되게 하여 주옵소서. Xin Ngài hãy giúp đỡ và Ngài thay đổi Việt Nam của chúng con trở thành một đất nước cho Ngài, đất nước của Ngài. 우리의 마음이 하나님의 나라 되게 하여 주옵소서. Chúa Ngài giữ gìn tấm lòng của chúng con là chúng con cũng hướng về đất nước của chúng con để cầu nguyện. 우리 선교사님들의 많은 수고를 기쁘게 연락하여 주시옵시고. Chúa Ngài cũng nhìn thấy những công khó của các giáo sĩ, của những con người hầu việc Chúa tại đất nước Việt Nam. 우리 모세 목사님과 여기 모든 목사님들 충성하는 우리 일꾼들을 축복하여 주옵소서. Nguyện ơn phước của Ngài được đổ đầy trên hết thảy các tôi con cái của Chúa, đặc biệt là một sư phụng là người dẫn dắt hội thánh Chúa. 외국에서 오신 모든 분들의 나라도 하나님의 나라 되게 하여 주시옵시고. Và hết thảy các giáo sĩ, các mục sư đến từ những đất nước khác nữa thì Ngài cũng là đấng ban ơn cho họ để họ có thể tiếp tục chức vụ của họ ở trên đất nước Việt Nam của chúng con. 오늘 모두를 말씀과 성령으로 역사하여 주시옵소서. Nguyện xin lời Chúa và Đức Thánh Linh được vận hành một cách đầy dẫy trên tấm lòng của hết thảy chúng con. 한 사람도 거저왔다 거저가지 않도록 모두 은혜 받게 하여 주시옵시고. Rồi hết thảy những người chúng con ai nấy đều nhận lãnh được đầy dẫy Đức Thánh Linh và chúng con đón nhận ân điển thông qua lời của Ngài ngày hôm nay. 천사와 천군을 보내사 이 장소를 거룩하게 지켜주시고. Xin Chúa Ngài sai thiên sứ của Ngài đến đây giữ gìn chúng con, giữ gìn tấm lòng của chúng con và chúng con dâng lên Chúa sự thờ phượng một cách thánh khiết. 이곳에 와서 말씀 듣고 기도하고 훈련받는 모든 분들이 예수님의 제자가 되게 하여 주시옵소서. Và xin Ngài cũng giữ gìn mọi tiết mục của chúng con, ngay cả khi chúng con cầu nguyện, thờ phượng hay là nghe lời Chúa, thì đó chính là quá trình mà chúng con tự huấn luyện để trở thành một môn đồ thực sự cho Ngài. 그래야 이 베트남으로부터 전 세계에 복음이 전파되게 하여 Chúng 주시옵시고. con tin chắc rằng phúc âm của Chúa sẽ được lan rộng khắp Việt Nam và sẽ lan rộng ra khắp thế giới nữa. 예수님 오실 날을 기다리게 하여 Và 주옵소서. Chúa ơi, chúng con sẵn lòng để chờ đợi ngày mà Chúa trở lại với chúng con. 첫 시간부터 마지막까지 성령으로 역사하여 Xin Đức Thánh 주시옵시기를 Linh Ngài giữ gìn chúng con từ thì giờ đầu đến thì giờ cuối được đầy ơn của Ngài. 예수님의 Chúng 이름으로 con tạ ơn Chúa và thành kính cầu 기도하옵나이다. nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 할렐루야. 자, 이 성경의 가장 중요한 주제 중에 하나가 하나님의 나라입니다. Một trong những cái chủ đề quan trọng của Kinh Thánh đó là nói về vương quốc của Đức Chúa Trời. 하나님의 나라는 어디에 있나요? Vậy tôi muốn hỏi là nước trời hay là vương quốc Đức Chúa Trời thì ở đâu ạ? 하나님의 나라는 언제 가나요? Và nước trời khi nào đến ạ? 하나님의 나라는
죽은 다음에 가죠? Bình thường thì chúng ta hay nghĩ rằng là sau khi chúng ta chết, chúng ta qua đời thì chúng ta sẽ về nước trời. 아닌가요? Phải không ạ? Hay là sao ạ? 자, 하나님의 나라는 죽은 다음에도 가지만 지금 여기 있습니다. 여기. Dĩ nhiên đó là một trong những cái khái niệm đúng, có nghĩa là nước trời cũng là một nơi mà chúng ta sẽ về sau khi chúng ta qua đời, và nước trời cũng là vương quốc đang hiện diện ở tại đây trên đất này. 왜냐하면 예수님께서 하나님의 나라를 가지고 오셨기 때문에. Bởi vì sao? Bởi vì Chúa Giêsu Ngài đến, Ngài đã mang nước trời đến với chúng ta. 회개하라, 천국이 가까웠느니라. Ngài nói sao ạ? Hãy ăn năn vì nước thiên đàng đã đến gần rồi. 오늘 회개하고 예수님을 영접하신 분들은 하나님의 나라가 임한 것입니다. Vậy thì mình thấy rằng nếu như chúng ta tin Chúa, chúng ta tiếp nhận Chúa thì nước thiên đàng đã đến với chúng ta rồi. 자, 다시 한번 묻겠어요. 여러분이 그러면 여러분 속에 하나님의 나라가 임하였습니까? Vậy tôi muốn hỏi rằng là nước thiên đàng đã thực sự đến trong tấm lòng của chúng ta chưa ạ? 자, 한번 옆에 사람 한번 쳐다봐. 그 속이 하나님의 나라인지 마귀 나라인지 한번 쳐다봐요. Rồi bây giờ mình nhìn người bên cạnh xem là trong lòng của họ là đang có nước trời hay là có nước của ma quỷ ạ? 하나님의 나라 같아요? Có phải là nước trời không ạ? 하나님의 나라는 의와 평강과 희락이다 그랬어요. Mình thấy là nước Chúa là nước có đầy dẫy sự công chính. 하나님의 나라는 하나님의 통치를 받는 곳입니다. Là một nơi có sự cai trị của Đức Chúa Trời. 하나님 말씀이 여러분을 통치하고 있으면 여러분은 하나님의 Vậy 나라입니다. thì chúng ta xem lại, nếu như lời Chúa đang cai trị đời sống chúng ta thì có nghĩa rằng là nước Chúa đang ở trong lòng chúng ta rồi. 내 마음대로 살고 내 뜻대로 사는 사람은 하나님의 나라가 아닙니다. Vậy nếu chúng ta vẫn còn sống theo ý riêng mình thì có nghĩa là trong lòng chúng ta vẫn chưa có vương quốc của Ngài. 오늘 여러분 하나님의 말씀이 여러분 속에 지금 있고 그 말씀대로 사는 사람은 아멘. Và ai quyết tâm là ngày hôm nay chúng ta sẽ nghe lời Chúa và sẽ sống theo lời Chúa, amen, được không ạ? 아멘 하는 사람이 몇 사람이 있어요? Nhưng mà tôi thấy vẫn có một vài người chưa amen thì phải. 다시 한번 기회를 주겠어, 기회. Tôi sẽ cho quý vị một cơ hội nữa. 내 속에 예수님이 계시고 나는 하나님의 나라임을 믿습니다. Trong lòng tôi có Chúa Giêsu và vương quốc của Ngài ở trong lòng tôi ạ. Amen. 아멘. 예수님의 소원이에요, 예수님의 소원. Và Chúa Giêsu chính là sự hy vọng của chúng ta. 우리 여기 인도네시아 목사님들하고 와서 갔어요. Ở đây thì có các mục sư đến từ Indo. 나는 인도네시아를 여러 번 갔습니다. Tôi thì cũng đi Indo rất nhiều lần rồi. 인도네시아는 하나님의 나라인가요? 무슬림의 나라인가요? Vậy tôi muốn hỏi là Indo là một đất nước của Chúa hay là một đất nước của Hồi giáo ạ? 하나님의 나라입니다. 하나님의 나라. 거기는 예수 안 믿는 분들이 많이 있죠. Dĩ nhiên là có rất nhiều người tin Chúa, cái con cái Chúa ở tại đó. 세계에서 무슬림이 제일 많은 나라가 인도네시아. Nhưng mà chúng ta biết rằng đây cũng là một đất nước của Hồi giáo, có rất nhiều người họ theo Hồi giáo. 근데 그 무슬림의 나라가 하나님은 하나님의 나라로 바뀌기를 바라시는 거죠. Nhưng mà Ngài vẫn luôn mong muốn rằng một đất nước của Hồi giáo sẽ trở thành một đất nước của Ngài. 바로 이 복음은 이 세상의 나라들을 하나님의 나라로 바꾸는 능력이 바로 복음이다. Và tôi tin chắc rằng là phúc âm, Kinh Thánh chính là một phúc âm có năng lực để có thể thay đổi những quốc gia trên thế giới này trở thành những quốc gia thuộc về Ngài. 나는 그래서 인도네시아에서 2번의 세계 선교 대회를 했습니다. Và tôi cũng có cơ hội đi Indo rất là nhiều và tôi cũng đã có cơ hội giảng ở tại đó 2 lần ở trong cái cuộc đại hội truyền giáo thế giới. 2022년도 코로나가 끝나지 않았을 때 저 인도네 메단에서 했어요, 메단. Vào những năm mà sau khi kết thúc Covid á, thì gần như là tháng nào tôi cũng đi Indo á. 그때는 비행기 타고 여행하는 것이 쉽지 않을 때였습니다. Lúc đó quý vị biết là cái việc mà đi sang một nước ngoài nó đâu có dễ dàng đâu, bởi vì vừa sau cơn đại dịch mà. 그러나 나는 우리 한국 팀과 함께 전 세계에서 인도네시아로 갔습니다. Nhưng mà tôi cùng với team truyền giáo của tôi cùng nhau đi đến Indo. 마귀는 하나님의 나라가 확장되는 걸 싫어하죠. Dĩ nhiên ma quỷ nó không muốn rằng là vương quốc của Chúa sẽ được lan rộng, vương quốc của Chúa sẽ được mở mang đâu. 그러나 하나님은 하나님의 나라를 이 땅에 세우는 게 하나님의 소원입니다. Nhưng mà cái điều mà Đức Chúa Trời Ngài mong muốn là vương quốc của Ngài được mở rộng, được bày tỏ trên đất này và ở khắp nơi trên thế giới. 마귀는 절대 하나님의 나라가 확장되는 것을 막을 수가 없습니다. Và ma quỷ nó không có quyền ngăn trở cái điều đó.
코로나 때 사람들이 올 수가 없었음에도 불구하고 그때 1,100명의 사람이 그 체육관에 모였습니다. Sau khi kết thúc đại dịch không lâu thì chúng tôi cũng không thể nào mà tổ chức một cái cuộc truyền giáo đông người được. Nhưng mà cho dù vậy đi nữa thì những cái cuộc truyền giáo mà chúng tôi mở ra thì cũng có sự tham dự hơn 1.500 người. Và điều đó khiến tôi rất là tạ ơn Chúa. 예수님은 하나님의 나라의 주인이십니다. 주인. Và Chúa chính là chủ của vương quốc của Ngài. 예수님의 이름으로 이 세상 나라들이 깨지고 하나님의 나라가 되는 겁니다. Và tôi trong danh Chúa Giêsu tôi gọi là tôi hủy phá những vương quốc thuộc về thế gian, thuộc về ma quỷ, và tôi muốn rằng những đất nước đó sẽ trở thành một đất nước của Đức Chúa Trời. 그때 그 모인 사람들이 성령을 받고 성령을 충만히 받고 Và tôi tạ ơn Chúa là trong suốt những cái chuyến truyền giáo đó thì những con người họ 우리가 nghe 하나님께 Chúa, 부르짖어 기도했어요. họ được đầy dạy Đức Thánh Linh và họ được kêu gọi. 그랬더니 코로나가 떠나갔어. Và sau đó thì lại tiếp tục diễn ra một đợt Covid nữa. 그때 모든 교회들이 거의 문을 닫고 있었어. Chúng ta biết rằng lúc đó thì tất cả các hội thánh đều phải đóng cửa. 예배를 드리지 못하고 있었어요. Tất cả đều không đến hội thánh để thờ phượng được, không làm gì 그때 được. 그 교단에 450명의 교회 일꾼들이 코로나에 걸려 죽었습니다. Và lúc đó thì tôi thấy có một thông tin rằng là ở trong một cái hệ phái ở Indo thì có hơn 450 người họ qua đời vì Covid. 마귀는 우리에게 죽음을 주고 두려움을 주죠. Và hội thánh đối diện với cái sự sợ hãi rất là lớn. 그러나 하나님은 우리에게 생명을 주시고 소망을 주신다. Nhưng mà Chúa Ngài ban cho tôi sự hy vọng và tôi tin rằng Ngài là đấng ban sự sống cho tôi. Tôi vẫn dạn dĩ. 우리가 기도할 때 어둠의 세력이 떠나가고 Và chúng tôi tiếp tục cầu nguyện và chúng tôi tiếp tục bước đi để truyền 그리고 giáo. 그 인도네시아의 교회들이 다 문을 다시 열고 예배를 드리기 시작했어요. Và sau đó thì cuối cùng là hội thánh ở tại Indo cũng đã được mở cửa và chúng tôi cũng đã được thờ phượng Chúa. 오후 시간에 그 영상을 보여드리도록 하겠어요. Và chiều nay thì tôi sẽ cho quý vị xem một cái video clip ở Indo. 그리고 이번에 인도네시아 세계 선교 대회는 바탐에서 했습니다. 바탐. Và giống như lúc nãy chúng ta đã xem thì năm nay cái đại hội truyền giáo được tổ chức ở tại Batam. 거기서 세계 선교대회를 하는 건 쉬운 일이 아닙니다. Chúng ta biết rằng là có sự tham dự hơn 40 quốc gia thì đâu phải là một cái điều dễ dàng đâu ạ. 그 정부의 관리들은 전부 회교도들이죠. Cần cái sự họp rất là nhiều, nào là về giấy mời, về sự xin phép. 그리고 이 복음이 전파되는 것을 그들은 싫어합니다. Và dĩ nhiên chúng ta biết rằng là ma quỷ nó luôn luôn tìm cách ngăn cản bởi vì nó không muốn phúc âm của Chúa được lan rộng ra. 우리 한국의 선교사님들이 가서 복음을 전하다가 경찰이 예배드리는 장소에 경찰이 왔습니다. Và thậm chí là ở ngay tại đó thì có rất nhiều giáo sĩ Hàn Quốc họ thờ phượng Chúa và họ cũng đã bị bắt. 그 우리 선교사님들은 뒷문으로 나왔고 저 정글 산으로 도망갔습니다. Và lúc đó thì là các giáo sĩ của Chúa là phải chạy trốn để khỏi cái sự truy đuổi của công an. 이렇게 여러 가지 방해들이 많습니다. Dĩ nhiên có rất là nhiều cái sự ngăn trở. 그때 우리는 여러분 전 세계 40개국 이상의 사람들이 거기 모여들었습니다. Nhưng mà cuối cùng thì cái cuộc đại hội đó vẫn được diễn ra theo ý muốn của Chúa với sự tham dự của các con cái Chúa đến từ hơn 40 quốc gia. 여기 전부 모여든 사람이 약 1,500명이 모였습니다. 1,500명이 모였습니다. Và lúc đó thì số lượng thì cũng không quá là đông, cỡ 1.500 người thôi. 베트남에서도 우리 선교사님과 함께 58명이 왔습니다. Và ông mục sư David Lee thì đã dẫn một đoàn đó là cỡ 58 người giống như lúc nãy ông đã nói. 그때 오신 분 여기 혹시 계시면 손 들어보세요. Lúc đó có ai đi đến Indo trong đây không ạ? Trong chúng ta có ai đi đến Indo vào tháng 1 không ạ? Không ạ. 여기 한 사람도 없어. 어떻게 여기 한 명도 안 왔을까? Tại sao chúng ta lại không được đi vậy à? 그것도 기적이다, 기적이야. 그 선교 대회를 통하여 그 참여한 사람들이 하나님의 영광을 보았습니다. 영광. Và thông qua cái cuộc đại hội đó thì tất cả những người tham dự họ nhìn thấy được vinh hiển của Chúa. 그리고 가서 그 나라에 복음을 전하기 시작. Và sau khi mà họ quay trở về đất nước của mình thì họ bắt đầu có được một cái sự thúc giục và họ tiếp tục 하나님은 đi truyền 지금도 giáo. 쉬지 않고 일하고 계십니다. Họ đang làm công việc Chúa một cách không ngừng nghỉ. 오늘 여기에도 하나님이 와 계시죠. Và tôi tin chắc rằng ở đây Chúa cũng đang hiện diện với chúng ta ở tại đây ạ. 여러분이 이제 하나님의 나라를 전 세계 전해야 될 책임이 있는 것입니다. Và chúng ta có trách nhiệm phải ra đi để mở mang vương quốc của Chúa ở trên đất này. 오늘 그 결단의 시간이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Nên tôi mong rằng là buổi sáng ngày hôm nay chúng ta sẽ đưa ra những sự quyết định cho chính đời sống của mình. 아멘.
다시 한번 아멘. Amen. 할렐루야. 자, 이제 성경을 같이 한번 보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau xem ở trong Kinh Thánh, 사도행전 1장. Công vụ đoạn 1. 사도행전 1장 1절부터 3절까지 읽겠습니다. Từ câu 1 đến câu 3. Rồi chúng ta có hết chưa ạ? Chúng ta cùng nhau đọc 3 câu này ạ. Hỡi Theophilus, trong sách thứ nhất ta từng nói về mọi điều Đức Chúa Giêsu đã làm và dạy từ ban đầu cho đến ngày Ngài được cất lên trời, sau khi Ngài cậy Đức Thánh Linh mà răn dạy các sứ đồ Ngài đã chọn. Sau khi chịu đau đớn rồi thì trước mặt các sứ đồ, Ngài lấy nhiều chứng cớ tỏ ra mình là sống và hiện đến với các sứ đồ trong 40 ngày, phán bảo những sự về nước Đức Chúa Trời. 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하셨습니다. Ngài chịu đóng đinh, Ngài phục sinh và Ngài sống lại. 그리고 이 땅에 40일 동안 계시면서 제 아들에게 말씀을 하셨습니다. Và Ngài hiện ra với các sứ đồ trong 40 ngày. 그 말씀의 내용이 바로 하나님의 나라입니다. Ngài hiện ra để Ngài nói về nước Đức Chúa Trời, Ngài dạy họ về nước Đức Chúa Trời. 마가복음 1장 13절에 보면 Và ở trong Mác đoạn 1 câu 13, 예수님께서 이 땅에 오셔서 회개하라. và vẫn là sứ điệp đó, Ngài đến Ngài nói là hãy ăn năn. 천국이 가까웠다. Vì nước thiên đàng đã đến gần rồi. 바로 하나님의 나라가 이 땅에 왔다고 말씀했어요. Ngài nói là vì nước thiên đàng đã đến gần rồi. 그러니까 예수님의 관심, 제 아들의 관심은 하나님의 나라였습니다. Vậy chúng ta thấy rằng là mối quan tâm của Chúa Giêsu vào thời điểm đó chính là nước Đức Chúa Trời. 하나님은 처음에 이 땅에 사람을 만드실 때 사람에게 그 첫사람에게 하나님의 나라를 지키고 다스리는 통치권을 주셨습니다. Ban đầu khi mà Ngài tạo dựng ra Adam và Eva, Ngài đã cho họ có cái quyền cai trị. 그래서 하나님께서는 지배하고 정복하고 다스려라. Nên là Ngài cho họ rằng là hãy làm cho đất phục tùng. 생육하고 번성하고 충만해라. Và hãy sinh sản cho đầy dẫy đất. 바로 인간은 이와 같이 그 하나님의 나라를 통치하는 능력이 있었어요. Vậy có nghĩa là con người chúng ta có một cái năng lực để có thể thống trị, cai trị những điều mà Ngài đã tạo 이 ra. 땅에 죄가 들어왔습니다. Nhưng vấn đề là tội lỗi đã bước vào. 이 땅에 사탄이 인간을 죄를 짓게 만들었어요. Và ma quỷ nó khiến cho con người phạm tội. 그 죄 때문에 하나님의 나라는 깨졌어요. Và cái quyền cai trị đó bị đánh mất. 원래 이 세상은 처음에 이 세상이 Ban đầu, 창조되기 전에는 천사의 세계였어요. 천사의 세계. ban đầu thì là thế giới này có sự tồn tại của các thiên sứ. 하나님이 천지를 만드시고 아담에게 이 세상을 맡기셨어요. Sau đó Ngài tạo dựng nên con người là Adam. 이 아담의 나라가 약 6,000년 정도 됩니다. Và vương quốc này sẽ tồn tại cỡ 6.000 năm. 우리 인간의 역사 아담부터 Từ thời Adam cho đến 인간의 역사의 시간이 약 6,000년 정도 된다고 말해요. đến nay thì chúng ta tồn tại được cỡ 6.000 năm. 이 아담의 세계가 이제 끝날 때가 옵니다. Chắc chắn rằng sẽ đến một thời điểm mà kết thúc thời đại của con người. 그러면 예수님께서 왕이 되시는 메시아의 시대가 온다고 했습니다. Bắt đầu đến một thời đại là Chúa Ngài thực sự trở thành đấng Mêsia. 성경은 1,000년이라고 했습니다. 1,000년. Kinh Thánh ghi lại là 1.000 năm. 이게 하나님께서 계획하신 이 땅의 역사입니다. Đó chính là dòng lịch sử mà Đức Chúa Trời Ngài đã ấn định sẵn. 역사는 시작이 있고 끝이 있어요. 끝이. Và lịch sử thì dĩ nhiên là có bắt đầu và cũng sẽ có kết thúc. 하나님은 이 땅을 아담에게 주시면서 하나님의 나라로 쭉 축복하시기를 원했어요. Ngài ban cái quyền cai trị cho Adam và Ngài chúc phước trên cái vương quốc đó. 근데 이 아담이 범죄함으로 하나님의 나라는 깨졌습니다. Nhưng mà khi mà Adam phạm tội thì cái quyền cai trị cũng đánh mất. 이제 하나님의 소원은 이 세상이 회복되는 거예요.
하나님의 나라 Và 회복. bây giờ thì ý muốn của Ngài trên dòng lịch sử của con người đó là Ngài muốn rằng đất nước này sẽ được phục hồi, vương quốc này sẽ được phục hồi trở lại. 그래서 구약 성경, 이 구약 성경에는 하나님께서 내가 이 나라를 회복시키겠다고 약속을 했어요. Nên là ở trong cựu ước Ngài hứa rằng là Ngài sẽ phục hồi vương quốc này. 그 약속은 이제 신약으로 와서 예수님께서 Và đến Tân ước, 그 나라를 실질적으로 회복시키는 chính Chúa Giêsu Ngài đã đến và Ngài phục hồi. 이 vương quốc này trở lại. 하나님의 나라를 파괴시킨 놈은 사탄입니다. Chúng ta biết rằng ma quỷ nó hủy phá vương quốc của Chúa ở trên đất. 예수님이 이 땅에 오셔서 십자가를 지신 것은 이 사탄의 일을 멸망시키는 거예요. Nhưng mà cái việc mà Ngài chết trên thập tự giá để Ngài hủy diệt Satan, hủy diệt công việc của nó. 그러므로 예수님이 가시는 곳마다 사탄 나라는 깨지게 돼 있습니다. Nên là Chúa Giêsu Ngài đi đến đâu thì cái công việc của Satan bị hủy phá đến đó. 그 결과로 예수님은 병든 자를 고쳐주시고 Và chúng ta thấy cái kết quả là Chúa Giêsu Ngài chữa lành những người bệnh. 귀 먹은 자를 듣게 해주시고 Ngài chữa lành những người điếc được nghe. 소경의 눈을 뜨게 해주시고 Những người mù được thấy. 귀신이 떠나가게 해주시고 Và Ngài chữa bệnh, Ngài đuổi 죽은 quỷ. 나사로를 살리셨어요. Ngài cứu Lazarơ từ kẻ chết sống lại. 이건 바로 죄의 나라가 깨지고 하나님의 나라가 시작되는 것입니다. Vậy thì chúng ta thấy rằng là một vương quốc của tội lỗi đã bị Chúa Giêsu Ngài hủy phá và vương quốc đó lại trở thành một vương quốc của Ngài. 하나님의 나라가 임한 사람들은 생명을 가진 사람입니다. Và những con người ở trong vương quốc của Ngài thì họ sẽ nhận lấy sự sống. 하나님의 나라를 가진 사람은 죽음을 두려워하지 않아. Những con người đó họ sẽ không sợ hãi sự chết nữa. 왜냐하면 이제 이 세상의 역사가 끝난 다음에는 아버지의 나라가 오기 때문에 그래. Vì mà họ biết rằng là khi mà vương quốc của con người 이 nó kết 아버지의 thúc thì sẽ 나라를 đến thời đại là 천국이라고 vương quốc của 말합니다. Đức Chúa Trời, là thiên đàng, là nơi mà chúng ta luôn có sự trông đợi. 이 천국은 영원한 나라, 영원한. Và vương quốc này là một vương quốc đời đời. 성경은 알파와 오메가. Ngài bảo rằng ta là Alpha và Omega. 오메가. 시작과 끝이다 그랬어. Ngài là bắt đầu, Ngài cũng là sự kết thúc. 우리는 지금 이 땅에 사는 건 한계가 있어. 시간의 한계를 받아. Cái thời gian mà chúng ta sống trên đất này thì có giới hạn. 예수님은 영원한 하나님의 나라 아버지 집을 주시기 위해서 이 땅에 오신 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu nói rằng là ta đi để sắm sẵn cho các ngươi một chỗ. 오늘 여러분 그의 아버지 나라를 사모하시는 분은 아멘 해봐요. Chúng ta có trông đợi vào vương quốc của Cha là thiên đàng không ạ? 요한계시록에 보면 그 아버지 나라 가는 방법이 딱 하나야, 하나. Và trong Khải Huyền cũng ghi rất là rõ về vương quốc của Chúa và chỉ có một cách thức duy nhất để chúng ta được vào đó thôi. 그건 바로 이 아버지 나라를 원해야 돼. 원해야 돼. Đó là quan trọng mà chúng ta phải có sự khao khát, phải có sự mong muốn để được bước vào đó. 여러분 아버지 나라 영원한 나라 가길 원해요? Chúng ta có mong muốn rằng mình sẽ vào vương quốc của Cha đời đời không ạ? 근데 목소리가 원하는 목소리가 Nhưng mà 아니고. cái chữ amen này chưa phải muốn lắm ạ. 진짜 원해요? 간절히 원해요? Có thật sự khao khát, có thật sự mong muốn không ạ? 아멘. 왜냐하면 하나님 나라 못 들어가면 지옥이잖아. 마귀 나라, 마귀 나라. Bởi vì chúng ta không muốn ở trong vương quốc của ma quỷ nữa. 그 지옥은 아주 뜨겁지. Và ma quỷ là một nơi đầy dậy 아주 những sự đau 무섭지. đớn, đầy dậy những sự 한 번 đau. 들어가면 영원히 나올 수가 없지. Và một khi đã vào rồi thì sẽ không ra được. 지옥의 입구에 두 가지가 써 있어요. Và ở đó thì chúng ta không có một sự giải 첫 cứu nào 번째, cả. 일체의 희망을 버려라. Có 희망을 버려라. nghĩa là chúng ta phải đối diện với những con sâu bọ đó. 왜냐하면 두 번째, 나오는 비상구, 나오는 문이 없다. Và chúng ta không có cái quyền để gọi là 영원히. rời khỏi nơi đó. Chúng ta phải ở trong đó đời đời. 하나님의 나라가 아닌 곳은 바로 사탄의 나라였습니다. Và một cái đất nước, một vương quốc mà không biết về Đức Chúa Trời là một vương quốc của ma 지금 quỷ. 전 세계 사탄의 나라에 속한 사람이 너무나 많아. Nhưng mà chúng ta thấy được rằng là hiện tại trên thế giới có quá nhiều con người, có quá nhiều đất nước vẫn chưa thuộc về Ngài. 예수님은 그 사탄의 나라를 깨뜨리기 위하여 십자가에 못 박혀 죽으시고 Và Chúa Giêsu Ngài chết trên thập tự giá để phá hủy công việc của ma quỷ đó. 그리고 다시 살아나셨어. Và Ngài đã phục sinh. 엊그저께가 부활절이었어요. 부활절. Giống như là ngày Chủ nhật vừa qua chúng ta kỷ niệm Chúa phục sinh. 여러분 부활절 예배 드렸어요? Chúng ta có thờ phượng Chúa trong ngày Chủ nhật Chúa phục sinh không ạ? 예수님은 제자들을 만나 주셨죠. Và giống như là sau khi Ngài phục sinh rồi thì Ngài hiện ra cùng với 부활을 các môn đồ. 목격한 제자들에게 말씀했죠. Và Ngài dạy họ. 너희는 가라. Ngài dạy họ là hãy đi. 그 무덤가에 마리아와 막달라 마리아가 찾아갔습니다. Giống như là những người nữ sau khi họ phát hiện ra
Chúa Ngài sống lại và họ đã 그들은 đi. 예수님이 죽은 줄 알고 예수님의 시체에다가 향유를 붓기 위해서 찾아갔죠. Vốn định là họ đến để nhằm họ ướp xác Chúa, nhưng mà họ không ngờ là Ngài đã thực sự phục 가보니까 sinh. 이미 그 무덤에 돌이 옮겨졌어. Và thấy rằng là cái tấm vải liệm đã không còn Chúa Giêsu ở 그리고 trong 거기 đó nữa. 천사들이 앉아 있었어. Và lúc đó thì các thiên sứ hiện ra. 그리고 천사들이 얘기했습니다. 예수는 살아나셨다. Ngài đã sống lại rồi. 그리고 너는 빨리 가서 예수님이 살아계시다고 제자들에게 얘기해라. Đấy là Ngài nói rằng là các ngươi hãy đi và hãy rao cho mọi người biết rằng là Chúa Giêsu đã sống lại. 제자들은 다 절망하고 좌절하고 다 자기 생업을 위하여 떠났습니다. Ban đầu họ đến với một sự thất vọng, một sự buồn rầu, nhưng mà sau đó họ lại bước đi ở trong cái sự vui mừng. 그들은 예수님만 믿고 배와 그물도 버리고 따라왔는데 Ban đầu họ là những người bước đi theo 예수님이 Chúa. 죽었으니 여러분 희망이 다 사라진 거지. Đặc biệt là các môn đồ của Chúa, họ bước đi theo Chúa, nhưng mà sau khi Chúa chết rồi thì 이제 họ 다시 lại 배도 팔고 그물도 버렸으니 어떻게 먹고 사나. họ nản lòng và họ quay lại với con đường cũ để họ có thể kiếm sống. 또 더 두려운 것은 사람들은 우리들에게 무엇이라고 할까? Rồi họ sợ rằng là những con người họ sẽ nhìn họ với ánh mắt như thế nào. 예수 따라가더니 꼴 좋다. Ban đầu họ lựa chọn đi theo Chúa Giêsu. 예수가 무슨 하나님의 아들이냐? Rồi cuối cùng Chúa Giêsu lại phải chết. Và hãy tóm lại, Chúa Giêsu có phải là con của Đức Chúa Trời 저렇게 thật không? 허무하게 죽었지 않냐? Rồi cuối cùng là con của Đức Chúa Trời mà chết rồi. 그 예수님의 제자들은 더 이상 바랄 게 없었습니다. Nên là lúc đó các môn đồ của Chúa không còn bất kỳ sự trông đợi gì cả. 그들은 예수의 부활을 믿지 못했어. Và họ không tin vào sự phục sinh của Chúa. 그러나 예수님은 약속대로 살아나셨어. Nhưng mà theo như những lời Ngài đã hứa thì Ngài đã phục sinh. 예수님이 다시 사신다는 것이 구약 성경에 가득 차 있고 Kinh Thánh Cựu Ước ghi lại rất là nhiều những lời tiên tri nói rằng là Ngài sẽ sống lại. 예수님은 십자가 고난을 당하시고 살아날 것이라고 제자들에게 여러 번 말씀했어요. Ngài sẽ chịu khổ, chịu chết và Ngài sẽ sống lại. Kinh Thánh Cựu Ước ghi rất nhiều lần rồi. 예수님은 그냥 사신 것이 아니라 말씀대로 사신 거야. Chúa Giêsu không sống một cách theo ý mình, nhưng mà Ngài sống theo những lời tiên tri. 오늘 여러분들은 그 예수님의 말씀을 지금 듣고 있는 거예요. Và chúng ta cũng đang nghe những lời đó ngày hôm nay. 다 같이 한번 따라서 해봅시다. Hết thảy chúng ta cùng nói theo tôi. 예수님은 말씀대로 살아나셨습니다. Chúa Giêsu đã sống theo lời của Kinh Thánh. 나도 말씀대로 살아날 것입니다. Và chính tôi cũng sẽ sống theo lời của Kinh Thánh. 여러분 예수님 부활의 첫 번째 열매예요. 첫 번째. Và Ngài chính là trái đầu mùa của sự phục sinh. 고린도전서 15장 20절에 말씀해. Ở trong Cô-rinh-tô ghi lại như vậy. 예수님은 잠자들 가운데 첫 열매가 되셨다. Ngài là trái đầu mùa của những kẻ ngủ. 첫째가 있다는 건 둘째, 셋째, 넷째 쭉 있다는 뜻이야. Và có cái trái đầu mùa thì cũng sẽ có những trái tiếp theo, đúng không ạ? 그 첫 번째 부활을 최상의 부활이라 그래. 최상. Và cái sự phục sinh 가장- đầu tiên, cái trái đầu mùa chính là cái điều mà gọi là tốt nhất. 가장 좋은 부활이 첫 번째 부활이에요. 첫 Có thể 번째. nói rằng là cái trái đầu mùa là một trong những cái trái rất là ngon, rất là tốt. 그 예수님은 그 첫 번째 부활에 동참하는 자가 복이 있다 그랬습니다. Và ai là những người sẽ tham dự vào trong sự phục sinh của Chúa thì những người đó là những người được phước. 그럼 성경에 여러분 누가 첫 번째 부활에 동참할까? Chúng ta hãy được đồng hành cùng với Chúa ở trong sự phục sinh đó, và chúng ta sẽ là những cái trái tiếp theo của Ngài. 예수님과 함께 십자가에 못 박혀 죽어야 되지. Và để có thể trở thành những cái trái của sự phục sinh thì chúng ta phải 예수로 chết. 순교한 사람들과 Chúng ta phải chết, phải đóng đinh mình trên thập tự giá. 또 Phải hy 예수님이 sinh vì danh Chúa. 하늘에서 부르실 때 하늘로 끌어올려간 그 하늘로 올라간 휴고된 사람들이 첫 번째 부활에 참여한다. Và chúng ta sẽ phải được Chúa Ngài cất lên khi mà Ngài quay trở lại. Đó như là sự phục sinh đối với chúng ta vậy. 사랑하는 여러분, 우리는 지금 예수님께서 이 땅에 오셔서 이 하나님의 나라를 이루시기 위해서 지금도 쉬지 않고 일하시는 시작. Và chúng ta thấy rằng là cả Chúa Giêsu cũng vậy, Ngài đã làm việc, Ngài đã thi hành chức vụ một cách không ngừng nghỉ nhằm mở mang vương quốc của Đức Chúa Trời. 저와 여러분은 세상과 신분이 다른 사람이다. Và chúng ta phải có một cái nhận thức đúng đắn về thân phận của mình. 이미 하나님의 나라가 내 속에 왔어. Vương quốc của Đức Chúa Trời, nước của Ngài đã đến với chúng ta rồi. 그래서 그 하나님의 나라를 확장해야 될 책임을 가진 Và 사람. chúng ta có trách nhiệm phải mở mang vương quốc đó ra. 그래서 하나님께서 이 베트남의 복음화를 위해서 여러분들에게 기대를 갖고 계세요. Và Đức Chúa Trời Ngài trông đợi chúng ta là những người sẽ ra đi, sẽ gieo phúc âm để
để Việt Nam của chúng ta được phúc âm hóa. 할렐루야. 다시 한번. 자, 하나님은 여러분에게 기회를 갖고 이 자리에 보내주신 거예요. Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta và Ngài cho chúng ta một cơ hội để chúng ta được đến đây, để ngồi ở vị trí này. 하나님이 여기 보내주지 않으면 여기 올 자가 없어. 올 자가. Tôi tin chắc rằng nếu như không phải sự kêu gọi của Chúa thì chúng ta không đến được nơi đây đâu ạ. 저는 세상에 이렇게 가야 될 나라들이 많이 있습니다. Bản thân tôi cũng vậy, tôi cũng có rất nhiều nơi, nhiều lịch trình cần phải làm. 난 여기 3번 왔지. 이미 이전에 3번 왔나 4번 왔나? 3번. 이미 여기 3번이나 왔어. Nhưng mà tạ ơn Chúa với cơ hội mà Chúa ban cho tôi được đến đây hình như là lần thứ 3 rồi thì phải. 그래서 내가 선교사님한테 얘기했어요. Nên là tôi luôn luôn nói chuyện với 나 mục 이번에 sư 여기 안 David 가면 Lee. 안 돼요. 그랬어. 안 가면 안 Tôi hay 돼요. nói mục sư Lee rằng là mục sư ơi, tôi đến đây nhiều lần rồi, tôi có thể không đến nữa được không? 왜냐면 나는 또 다음 주에 또 중남미 3개국을 가야 되거든요. Thật ra lịch trình tuần sau của tôi giống như lúc nãy ông mục sư có nói đó, tôi phải đi hơn 3 또 quốc gia nữa. 지지난주에는 일본에 벌써 갔다 왔고요. Vừa rồi thì tôi cũng đi Nhật về. 그다음에 이제 가야 될 나라들이 많어. Nên là lịch trình thì rất là bận rộn và rất là kín. 그때 Tôi 나에게 phải 이렇게 말했습니다. đi rất là nhiều nơi. 목사님은 약속을 해야 했기 때문에 오셔야 된다. 약속. Nhưng mà ông mục sư Lee nói với tôi là bởi vì mục sư đã hứa rồi nên là ông mục sư phải đến đây. 내가 여기 왜 왔는 줄 아세요? Quý vị biết là lý do tại sao tôi lại đến đây không ạ? 작년에 가면서 금년 4월 달에 온다고 약속을 했기 때문에 여기 온 거야. Nó dĩ nhiên là một phần là lời hứa của tôi vào năm ngoái. Thì tôi hứa rằng tôi sẽ đến đây trong năm sau thì tôi vẫn sẽ muốn giữ lời hứa của mình. 예수님이 왜 다시 오시는 줄 아세요? Quý vị biết tại sao Chúa Giêsu lại là một đấng có quyền cai trị 다시 không? 오신다고 약속을 했기 때문에 오시는 거다. Bởi vì Ngài nói rằng là Ngài hứa rằng là Ngài sẽ quay trở lại một lần nữa. 하나님은 약속의 하나님이라고. Đức Chúa Trời là đấng luôn có những lời hứa tốt lành. 여러분도 약속을 지키실래요? Chúng ta có muốn giữ lời hứa không ạ? 아멘을 크게 해야 약속을 확실하게 지키. 약속을 지킬래요? Chúng ta có muốn giữ lời hứa của mình với Chúa không ạ? 아멘. 하나님은 이 나라를 하나님의 나라로 만드시겠다고 약속했어. Và Ngài nói là nhất định là Ngài sẽ mở mang vương quốc của Ngài. 그런데 이 하나님의 나라를 이 사탄이 막어요. Nhưng mà vấn đề là Satan nó đang quấy phá ở trong cái vương quốc của chính Ngài. 그래서 막는 이 사탄의 세력을 하나 깨뜨려 버리신 거예요. Và Chúa Giêsu đến để hủy phá công việc của nó. 여러분 지금 저 이란에 전쟁이 터지고 있어. Chúng ta thấy rằng là hiện tại trên thế giới đang xảy ra rất nhiều cái cuộc chiến. 저건 왜 전쟁을 할까? Tôi thắc mắc là tại sao lại có những cuộc chiến như vậy? 저 이스라엘이 저 이란이 핵폭탄을 만들기 때문에 선제 미리 공격을 해서 깨뜨려야 살기 위해서 이 전쟁을 하는 거라고 생각하죠. Có nghĩa là Israel và Iran cả hai bên đều gọi là hăm he nhau để thả bom để họ giành cái sự sống về cho mình. 미국과 이스라엘은 가깝기 때문에 미국이 도와준다고 생각을 하죠. Và Mỹ thì cũng gần với Israel và cũng có mối liên hệ tốt nên Mỹ cũng đang muốn giúp đỡ Israel. 그런데 더 중요한 이유가 있어. Nhưng mà tôi nghĩ rằng có một cái lý do quan trọng hơn nữa. 저 이란이라고 하는 나라는 원래 그 이름이 엘람이라고 하는 나라였어요. 엘람. Và vốn đất nước Iran trước đây cái tên của nó là Elam. 이 엘람이라고 하는 나라는 창세기 10장 22절에 기록되어 있어. Sáng thế ký đoạn 10 câu 22 có ghi lại về 노아의 아들 가운데 셈이 있죠. mình biết rằng là Noe thì có ba người con. 그 셈의 첫 번째 아들이 엘람이야. 엘람. 셈. 창세기 10장 22절을 찾아서 한번 읽어요, 이제. Chúng ta xem ở trong sáng thế ký đoạn 10 câu 22 đi ạ. 하나님의 나라에 대해서 여러분이 꼭 지금 이 세상이 돌아가는 걸 알아야 돼요. Chúng ta sẽ biết rằng thế giới này nó đang vận hành như thế nào. 찾아서 Và trong 한번- sáng thế ký đã ghi lại. 자, 셈의 아들은 엘람, 아스루, 아르박삿, 룻과 아람 이렇게 나오죠. Con trai của Sem là Elam, Asura, Abasat, Lut và Aram. 자, 이 셈의 아들의 첫 번째 아들이 엘람이야, 엘람. Con trai đầu tiên của Sem là Elam. 근데 이 엘람이 창세기 14장에 보면
창세기 Và trong Sáng Thế Ký 14장에 đoạn 14. 이 엘람 왕이 연합군을 만들었어. 연합군. Và trong thời của vua thì họ đã tập trung những quân lính lại 그래갖고 그 지역에 있는 왕들과 전쟁을 했어요. và bắt đầu là có những cái cuộc chiến xảy ra. 그리고 그 전쟁을 하면서 아브라함의 조카 롯을 잡아갔어. Và lúc đó đã 여러분, 이 아브라함이 자기 조카가 잡혀간 걸 보고 조카를 이제 찾아오려고 đã bắt cháu của Abraham. 자기 집에서 기른 318명의 군대를 데리고 쫓아가서 전쟁에 이겼어. Và dĩ nhiên là ông phải đi đến để giành cháu lại cùng với một đội quân. 그리고 그 조카를 구원하고 또 뺏긴 재물을 다 찾아갖고 돌아왔어요. Và cũng giành lại những cái tài sản đã bị cướp. 그러니까 이 성경은 오래전부터 이스라엘과 엘람은 전쟁이 있었어요. Thì mình thấy rằng là ở trong thời kỳ sáng thế chúng ta đã thấy được một cái trận chiến giữa Israel với lại Elam rồi. 그런데 이 엘람이라고 하는 나라가 나중에 보니까 이제 페르시아가 됐어요. 페르시아. Paris. 페르시아. 메데 파사라고 메데. Medi Ba Tư. 이 나라가 그 중동의 패권을 잡게 됐어요. Và sau này thì họ nhận thấy rằng là Elam giống như là Medi Ba Tư thời đó vậy, là những đất nước Trung Đông. 원래 이 페르시아라고 하는 나라는 이스라엘과 아주 가까운 나라였어요. Pharisee là một cái vùng đất mà ở gần Israel. 그런데 이 나라에 저 회교 독재 정권이 생겼어. Và ở đó thì có rất là nhiều cái chế độ độc tài. 그들은 이스라엘을 반대합니다. Lúc nào thì họ cũng là những người gọi là phản đối và chống nghịch lại Israel. 그들은 이스라엘을 멸망시키는 게 그 나라의 사명이라고 그래서. Và đối với họ thì cái mục đích cao cả nhất mà họ luôn nắm giữ đó là phải hủy phá được 이 Israel. 페르시아 시대에는 이 나라는 이스라엘을 도와준 나라였어요. Nên mình thấy rằng là Pharisee là một cái đất nước luôn luôn có những cuộc chiến với Israel. 이때 유명한 왕이 사이러스라는 왕이 있었어. Đặc biệt là thời vua Cyrus. 여러분, 이 왕이 무엇을 했는지 성경은 기록하고 있어요. Vua Sidu. 이사야서 40 이사야서 Esai. 네, 성경을 같이 한번 찾아서 읽어 봅시다. 이사야서 44장부터 읽겠어요. 44장 28절을 읽겠어요. Đoạn 44 câu 28. 이 한국 성경에는 고레스라고 나와 있어요. 네, 이사야 44장 28절 같이 한번 읽어보도록 해요. Phán về Siru rằng nó là người chăn chiên của ta, nó sẽ làm nên mọi sự ta đẹp lòng. Lại cũng phán về Jerusalem rằng nó sẽ được lập lại, và phán về đền thờ rằng nền ngươi sẽ lại lập. 이 왕이 고레스라고 하는 사이러스가 딱 등장을 해가지고 Trong 이때 câu này có nói về 이스라엘은 Siru. 70년 동안 바벨론의 포로가 됐었어요. 바벨론. Và chúng ta biết rằng là dân sự có một khoảng thời gian bị phu tù trong suốt 70 năm. 이 바벨론이라고 하는 나라는 당시에 제일 강력한 나라였어요. Và có thể nói rằng Babylon là một trong những cường quốc lúc đó, với một lực lượng quân đội hùng mạnh. 그런데 이 메데파사의 이 고레스라고 왕이 이 바벨론을 멸망을 시켜버려요. 멸망. Nhưng mình thấy rằng là vua Siru làm Pharisee này đã hủy diệt Babylon. 그리고 이스라엘을 해방을 시켜줬어요. Và cuối cùng là đã giải phóng dân Israel. 여러분, 이 세상의 왕들을 움직이는 분은 바로 하나님이셔. Về mặt lịch sử thì chúng ta thấy như vậy, nhưng mà chúng ta biết rằng đấng cao hơn 하나님의 là Đức Chúa Trời đã 관심은 vận hành những cuộc chiến 이스라엘에 đó 있었습니다. nhằm để bảo vệ dân Israel. 왜냐하면 이스라엘에 메시아가 오셨고, Bởi vì rằng là ở giữa vòng Israel thì đấng Mêsia sẽ đến. 그리고 이스라엘에 메시아가 또 다시 오시기 때문에. Và Ngài cũng sẽ hứa rằng Ngài trở lại một lần nữa, theo như những lời tiên tri. 그러나 이 마귀는 이스라엘을 멸망시키려고 해. Và rất nhiều quốc gia họ luôn hăm he cái vùng đất Israel. 그래서 이 역사라고 하는 것은 이스라엘을 멸망시키는 제국들과 이스라엘의 역사가 바로 성경에 기록되어 있는 거예요.
Không chỉ là một đất nước mà thôi, và những đất nước xung quanh họ liên hiệp với nhau để họ tấn công Israel. Và câu chuyện này được ghi lại rất nhiều trong Kinh Thánh. 이제 잘 여러분이 꼭 기억을 해주시기 바랍니다. Chắc là chúng ta nhớ về những điều này. 역사 속에 애굽이라고 하는 나라가 있었어요. Rồi Ai Cập. 이 애굽이라고 하는 나라는 이스라엘을 400년 동안, 430년 동안 노예로 삼았던 나라예요. Ai Cập là một nơi mà chúng ta luôn nhớ rằng là dân của Chúa đã ở đó và làm nô lệ suốt 430 năm. 그런데 이스라엘은 멸망했습니다. Và 그 다음에 아시리아라고 하는 나라가 세워졌어요. 아시리아. rồi đến Assyria. 이 아시리아는 이스라엘의 북왕국을 멸망시킨 나라가 아시리아야. Assyria chính là đất nước đã diệt vong Bắc Israel. 이 아시리아 나라가 멸망한 다음에 바벨론이라고 하는 나라가 Rồi còn Babylon thì 이 바벨론이라는 나라는 이스라엘의 남왕국을 또 đã hủy 멸망시켰어. diệt Nam Juda. 그 다음에 오늘 여기 말하는 이 메데 파사라고 하는 나라가 등장했어요. Rồi đến Meriba-tư là Pharisee. 이 메데 파사라고 하는 나라는 처음에는 이렇게 이스라엘을 해방을 시켜줬는데 Ban đầu thì là giải phóng cho Israel. 여기에 총리 가운데 하만이라고 하는 사람이 있었어요. Nhưng tôi biết rằng có một cái người lên làm tổng đốc là Haman. 이 사람은 페르시아 사람이 아닌 저 이스라엘의 원수 족속이에요. 원수. Không phải là người Pharisee nhưng mà là một cái người 성경에 나오는 rất là gọi là 아말렉이라고 하는 아말렉 족속이에요. thuộc dân Amalek, rất là có cái gọi là cái sự thù hằn với dân 성경에는 Israel. 하나님께서 이 아말렉은 이스라엘의 원수라고 말씀했어요. Và dân Amalek như là kẻ thù của Israel. 이 하만이 총리가 된 다음에 이스라엘 백성을 멸절시키려고 했어요. Và Haman đã muốn tiêu diệt dân Israel. 모르드게라고 하는 사람이 자기에게 인사하지 않았다고 해서 왕에게 말을 해가지고 이스라엘을 전멸시키려고 했어요. Là một cái người luôn thọc mạch với vua nhằm để hạ bệ dân Israel, muốn tiêu diệt dân Israel. 그래서 장대 22m나 되는 장대를 만들어 놓고 이 모르드게를 여기다가 매달아 죽이려고 했어. Và ông tạo ra một cái cây rất là cao nhằm để giết dân Israel. 그러나 하나님은 이 사건을 통해서 역전을 시켰어요. Nhưng mà Chúa Ngài lại không để cho cái điều đó xảy ra. 바로 그 사건은 에스더를 통해서 기적을 일으킨 Và 거예요. chúng ta đã biết thì thông qua ECT đã đảo ngược tình thế. 에스더가 죽으면 죽으라 3일 동안 금식을 했지. Và dĩ nhiên bà cũng đã cầu nguyện với 그 Chúa 왕의 마음이 바꿔졌죠. để có thể làm thay đổi tấm lòng của vua. 그래가지고 오히려 이 모르드게는 20m 장대에 자기가 매달려 죽게 됐어. Và cuối cùng thì cái hình phạt mà Haman tạo ra đó chính là cái sự kết liễu cuộc đời của ông. 그리고 이스라엘은 부림, 이 기적의 부림이라고 하는 기적을 이루고 생존하게 됐어요. Và họ bắt đầu cùng nhau giữ một cái lễ để kỷ niệm về điều đó, gọi là lễ Purim. 지금 이게 다 성경에 있는 얘기인 걸 여러분이 지금 맞습니다 하고 기억이 나시는 분들은 아멘 해봐요. Đây là những cái điều mà ghi trong Kinh Thánh thôi, và chúng ta có nhớ những cái thông tin này không ạ? Chúng ta nhớ thì amen được không ạ? 성경을 모르는 사람들은 좀 성경 읽어야 돼요 이제. Chúng ta phải thường xuyên đọc Kinh Thánh, phải ghi nhớ về những cái chi tiết 그러니까 như vậy. 이 페르시아라고 하는 나라는 이 이스라엘에 대해서 아주 좋은 이미지를 갖고 있는 나라인데 Thì ban đầu Pharisee là một đất nước đã trở lại sự tự do cho Israel. 하만이 이스라엘을 무너뜨리려고 한 것처럼 여기 이 회교 정부인 그 하메네이 비슷하지 하메네이라는 사람이 이 이스라엘을 전멸시키려는 계획을 세웠던 거예요. Và chúng ta biết rằng sau đó thì cũng có liên tục những đất nước khác lại muốn xâm chiếm Israel. 근데 성경에 보면 이스라엘을 멸망시키려고 하는 민족들은 다 하나님이 깨뜨려 버리셨 깨뜨려. Nhưng mà chúng ta thấy trong Kinh Thánh ghi lại tất cả những dân tộc mà muốn đánh chiếm Israel thì họ đều bị 그것은 diệt 이미 vong và họ tự 하나님께서 đánh lẫn nhau. 아브라함에게 약속을 하셨기 때문에. Bởi vì đây là cái lời hứa mà Ngài đã hứa cùng với Abraham. 너희를 축복하는 자를 내가 축복하고 너를 저주하는 자를 내가 저주하겠다. Ta sẽ ban phước cho người nào chúc phước ngươi, rủa xả cho những kẻ nào rủa xả ngươi. 지금 이 세상의 역사는 하나님의 약속대로 이루어지고 있는 거예요. Và thì mọi điều trên thế gian là đang diễn ra theo lời hứa của Chúa. 그래서 지금 이 나라는 지금은 현재는 이란이야, 이란. Và ông gọi Pharisee thời đó chính là Iran thời nay. 지금 이 이란이라고 하는 나라가 지금 무참하게 무너지고 있는 것입니다. Và với một cái âm mưu rằng vẫn muốn tấn công Israel. 이 얘기가 에레미야서 49장에 기록되어 있어요.
Trong Jeremy đoạn 자, 다 이거 한번 49. 찾아서 한번 읽어보겠어요. 예레미야 49장. Jeremy đoạn 49 34절부터 읽어보면, câu 34. 자, Jeremy 여기 đoạn 49 câu 엘람이라고 34. 하는 나라에 대해서 예레미야가 이렇게 얘기했습니다. Có lời Đức Giê-hô-va phán cùng tiên tri Jeremy về Elam rằng: 35절을 읽어주세요. Đức Giê-hô-va vạn quân phán như vậy: Này, ta sẽ bẻ cung của Elam là sức mạnh thứ nhất của nó. 이 엘람이라고 하는 나라는 활을 잘 쓰는 나라예요. Thấy không? Elam là một đất nước mà sử dụng rất là giỏi cái cung 근데 tên. 하나님께서 이 엘람의 활을 꺾으시겠다고. Nhưng mà ở đây ghi sao ạ? Ta sẽ bẻ cung của Elam. 저 이란이라고 하는 나라는 이스라엘을 무너뜨리려고 많은 그 미사일을 개발한 나라예요. 미사일. Họ là một đất nước rất là phát triển mạnh về các vũ khí và Chúa cũng sẽ hủy diệt cái vũ khí của họ nếu như họ có ý đồ ra họ xâm chiếm 그 Israel. 미사일에다가 핵폭탄을 달면 그거 몇 방 떨어지면 이스라엘은 멸망합니다. Chúng ta biết rằng là họ cũng hăm he để thả bom nữa. 그래서 하나님께서 이스라엘을 지켜주시기 위하여 지금 그 이란의 활을 꺾어버리셨고. Và Chúa Ngài sẽ bẻ cung của Elam. Ngài nói như vậy. 여러분 성경에는 이 세상에 되어질 일들이 다 예언되어 있고 Mình thấy rằng tất cả mọi điều đều là những lời tiên tri, nó đang dần được 그 ứng nghiệm. 예언의 말씀대로 지금 이루어지는 것입니다. Mình thấy rằng nó đang dần được ứng nghiệm. 에레미야 49장 36절을 보시면 Ở trong câu 36, 하늘의 사방에서부터 사방 바람을 엘람에 오게 하여 그들을 사방으로 들이니 엘람에 쫓겨난 자가 가지 않은 나라가 없으리라. ta sẽ khiến bốn gió từ bốn phương trời thổi đến nghịch cùng Elam, sẽ làm tan lạc chúng nó đến mọi gió đó. Chẳng có nước nào mà những kẻ bị đuổi của Elam chẳng đến. 지금 이란 사람들은 전 세계로 뿔뿔이 다 흩어졌어요. Mình thấy rằng là có rất nhiều thông tin đã được lan rộng ra. 그 나라는 지금 살 수가 없어요. Và những đất nước sẽ gọi là liên kết cùng Elam thì sẽ không sống được. 그건 이 성경의 예언이 이루어지는 것이에요. Và mình thấy rằng những lời tiên tri cũng đang được ứng nghiệm trên thế giới mà chúng ta có thể thấy được. 원래 이 이란 사람들은 예수님을 잘 믿는 사람들이에요. Nhưng mà vốn dĩ những người Elam là những người Iran là những người cũng tin Chúa Giêsu. 이 사람들이 저 터키 쪽으로도 많이 가고 유럽으로 많이 갔어요. Họ hướng về với Thổ Nhĩ Kỳ, với châu Âu họ cũng tin Chúa Giêsu. 그 흩어진 사람들이 그곳에 가서 교회를 세웠어요. Và rất là nhiều người xung quanh đó họ đến với đất nước Iran, các giáo sĩ xây dựng những hội thánh. 이란은 너무나 무서운 회교 그 통치를 하고 있기 때문에 전도를 할 수가 없죠. Chúng ta biết rằng Iran cũng là một cái đất nước rất là khó để truyền giáo, không có 또 được tự do. 예수님께서 직접 사람들에게 찾아가셔. Nhưng mà cho dù vậy nữa vẫn có những giáo sĩ họ đến 병든 사람에게 찾아가서 고쳐주시고 để họ cầu nguyện, họ chữa lành, 예수가 메시아인 걸 알려주시고. đến để cho họ biết về đấng Messiah. 그 지금 여러분 이란에는 어마어마한 부흥이 일어나고 있어. 부흥. Và đặc biệt là tôi thấy rằng là cái tốc độ mà tiếp nhận phúc âm của những người 서양 tại Iran 사람들은 이런 rất là 것을 cao. 모릅니다. 서양 사람 몰라. Và họ nhóm lại cũng là rất là bí 그러나 mật. 이 성경에는 이미 다 예언이 되어 있고 그것이 이루어지고 있어요. Và mình thấy được rằng là những lời tiên tri của Kinh Thánh đã ứng nghiệm. 그래서 이제 이 활을 꺾어버리고 지금 이 복음이 전 세계로 지금 막 흘러가고 있어요. Mình biết rằng là thế giới thuộc linh thì chi phối thế giới thuộc thể. 처음에 이스라엘에서 시작된 복음은 저 Ban đầu phúc âm xuất phát từ Israel, 아시아로 가지 않고 바울에서 rồi đến thông qua 유럽으로 Phaolô 갔어요. thì đến các vùng Tiểu Á, rồi châu Âu, 유럽으로 갔다가 이것은 미국으로 갔어요. rồi đến Mỹ, 그리고 이제 아시아로 오기 시작했어요. rồi bắt đầu đến cái vùng châu Á, 그래서 지금 한국을 비롯해서 이 동남아시아도 복음이 지금 đến 막 vùng 전. Đông Nam Á, rồi từ Hàn Quốc, rồi những đất nước khác nữa. 이건 하나님의 계획인 것입니다. Tôi biết rằng đây là cái dòng lịch sử, đây là cái dòng phúc 베트남이라고 âm, 하는 나라는 đây chính là kế hoạch của Đức Chúa Trời. 50년 전에 베트남에는 무서운 전쟁이 있었죠. Chúng ta biết rằng những ngàn năm trước có những cái cuộc chiến tranh cũng rất 그래서 là khốc 베트남 liệt. 사람들은 지금 전 세계 많이 흩어져 있어요. Và khiến cho những người dân bị tản lạc. 내가 미국에 갔을 때 베트남 사람들 만났어. 미국에서 베트남 Và 사람들. trong cái cuộc chiến ở tại Việt Nam có rất là nhiều người 그분들 họ đã 얼마나 sang 예수 잘 Mỹ 믿는지 몰라. vào thời đó. 내가 저 체코에도 갔을 때 베트남 사람들이 많이 있어. Tôi đi Mỹ rồi tôi gặp rất là nhiều người Việt Nam ở tại đó. 베트남 사람들은 전쟁을 잘하죠. Và tôi thấy là người Việt Nam của mình đánh trận cũng rất giỏi.
베트남하고 전쟁을 이긴 나라가 없다고 그러대. Tôi chưa thấy đất nước nào mà thắng được Việt Nam cả. 미국도 이기고 Chúng ta thắng cả Mỹ, 중국도 이기고 thắng cả Trung Quốc. 베트남 사람 아주 지독하다는 거야. Người Việt Nam mình rất là gọi là 베트남 giỏi, rất là đặc 사람은 biệt. 몸이 아주 호리호리하고 날씬하지. Mình thấy là người Việt Nam thì thể lực cũng không nhiều ha, và thân hình cũng nhỏ bé thôi. 베트남 사람 내가 보니까 배 나온 사람이 별로 많지 않아. Tôi thấy là ở người Việt Nam thì không có ai là có bụng bự hết trơn á. 그래가지고 베트남 사람들은 저기 오면 저 땅굴 속으로 쏙 들어가. Và trong địa đạo Củ Chi đó ạ, chúng ta thân hình rất là nhỏ bé, rất là dễ đi vào trong những cái đường địa đạo đó. 결국 끝까지 싸워. Và đặc biệt là tinh thần rất là gọi là bất 왜 khuất. 하나님께서 베트남 이렇게 만들어 오신지 아십니까? Gọi là tuyệt đối không được phép thua, Việt Nam phải thắng. 여러분들을 영적 군사로 하나님이 변화시키려고 Quý vị biết tại sao Chúa lại cho người Việt Nam có một cái ý chí mạnh mẽ như vậy 이 không ạ? 말씀으로 무장시켜서 Để là chúng ta sử dụng lời Chúa và chúng ta cũng với ý chí 세계 đó 나가 복음 전하라고 하나님이 chúng ta 베트남을 축복하시는. phải chắc chắn là đắc thắng được thế lực của ma quỷ, và chúng ta sẽ là những người đắc thắng ở trong phúc âm của Chúa. 아멘. 지금 전 세계는 전쟁으로 말미암아 경제가 막 어려워지고 있어요. Thấy rằng là thế giới đang đối diện với rất nhiều cái cuộc chiến tranh căng thẳng. 근데 이 베트남은 그렇게 크게 지금 어렵지 않다구나 얘기 들었어. Nhưng mà tôi thấy rằng cái dù mà Việt Nam cái sự chiến tranh nó có thể đến với Việt Nam đi nữa thì Việt Nam 뭐 cũng sẽ 조금 rất là dễ 영향은 dàng. 있겠지만 지금도 경제가 성장된대. Tôi thấy là Việt Nam ta cũng đang phát triển rất là mạnh mẽ. 여기 와 보면 베트남 사람은 엄청 부지런해. Tôi thấy là người Việt Nam thực sự rất là cần cù, rất là chăm chỉ. 남자고 여자고 다 모자를 헬멧을 뒤집어 쓰고 헬멧. Tôi ra ngoài đường tôi thấy là có những bạn trẻ đội nón bảo hiểm á, nhưng mà đội ngược á, quay 오토바이를 타고 그냥 샥. rồi bắt đầu đi xe máy là bắt đầu lạng đúng là cái vòng số 8 luôn. 나는 길거리에 무서워서 갈 수가 없어. 무서워서. Mỗi lần mà tôi đi trên đường của Việt Nam mà tôi rất là sợ, tôi không có dám đi. 사고도 안 나고 그냥 샥. Nhưng mà thấy người Việt Nam rất hay rất là khéo léo luồn lách sao mà không có xảy ra tai nạn trơn. 왜 여러분 하나님이 베트남을 축복해 주신 줄 아십니까? Chúng ta có biết là tại sao Chúa lại ban phước cái Việt Nam của chúng ta nhiều không ạ? 복음 전하시기를 바랍니다. Chúa muốn chúng ta là phải tích cực ở trong công tác truyền bá phúc âm á. 아멘. 한국에도 베트남 사람 많이 와 있어. Tôi thấy là người Hàn Quốc cũng đến Việt Nam rất là nhiều. 이제 이 복음은 아시아뿐만 아니라 이제 어디를 가냐면 저 중동으로 가야 돼. 중동. Mình thấy rằng là cái dòng lịch sử nó đang đi theo đúng cái lời tiên tri đến những khu vực châu Á, rồi Tiểu Á, đến khu vực Đông Nam Á, và từ khu vực đó sẽ về lại với khu vực Trung Đông. 이슬람이 지금 꽉 복음을 막고 있단 말이야. Chúng ta biết là Hồi giáo là một trong những cái yếu tố nó ngăn trở phúc âm được lan rộng. 그 대표적인 나라가 지금 이란이란 말이에요. 이란. Một trong những cái đất nước mà chúng ta cần phải nói đến là Iran. 이미 여러분 그 주변 나라 파키스탄은 복음의 문이 많이 열렸어요. Mình biết là những đất nước Pakistan cũng như vậy. 이따가 내가 선교사님 파키스탄 영상을 좀 보여주겠어요. Và ông nói chút xíu nữa ông sẽ cho chúng ta xem một cái video clip về Pakistan. 거기에는 100만 명이 막 모여요. 100만 명. Từ lúc đó thì cái cuộc truyền giáo được mở ra và 내가 1 triệu người, 운동장 집회라면 몇만 명씩 모여들어. 1 triệu người tín hữu tham dự. Lúc đó thì chúng tôi phải thuê một cái sân vận động rất là lớn để có thể đủ sức 나는 chứa. 거기 여러 번 가서 집회를 했어요. Và tôi đi rất là nhiều ở trong những cái 이제 buổi truyền 금년에도 giáo 이제 또 đó. 가려고 지금 준비하고 있어요. Và chúng tôi cũng phải liên tục chuẩn bị ở cho những chuyến truyền giáo sắp tới nữa. 파키스탄 영상도 좀 보여주세요. 예. 그렇지. 자, 여러분. 근데 지금 딱 막고 있는 게 이 피교, 이 무슬림들이 지금 막고 있는 거야, 무슬림들이. Mình thấy rằng là chúng ta cũng đang tích cực hướng đến những đất nước Hồi giáo ở 하나님은 Trung Đông. 이 무슬림의 나라에 복음을 전하게 지금 깨뜨려. Và làm sao để phá vỡ đi cái Hồi giáo này và chúng ta 그래서 làm cái 이 phúc âm của Chúa 복음이 được lan rộng. 마지막 이스라엘까지 가면 끝이 온다. Và theo như tôi được biết rằng nếu như phúc âm quay trở lại với Israel thì coi như là cái sự 지금은 여러분 kết thúc sẽ đến. 지금을 sự cuối cùng sẽ đến. 예수님께서는 마지막 때라고 그랬어. 마지막. Và chúng ta hay nói rằng đây là thời kỳ cuối rồi. 마태복음 24장과 25장은 마지막 때 이야기가 기록되어 있는 거예요. Ở trong Ma-thi-ơ đoạn 24, 25 cũng nói về thời kỳ cuối. 지난번에 와서 여러분들에게 내가 다니엘의 71회에 대한 얘기를 한 적이 있어요. 다니엘. Tôi nhớ lần trước khi tôi đến đây tôi có chia sẻ về sách Daniel. 자, 다니엘의 71회를
알고 기억하는 사람 손 들어봐요. Chúng ta có nhớ những cái chi tiết mà tôi nói về sách Daniel không ạ? Lúc đó không ạ? 한 명도 없어. 하여튼 다 잊어버렸어. 다 잊어버렸어. 내가 이제 오늘하고 내일 가르쳐 줄 거야. 사실. Và ngày hôm nay và ngày mai tôi sẽ nhắc lại cho quý vị. 성경이 얼마나 정확하게 그 예언이 이루어지는가. Mình xem là Kinh Thánh ghi lại thật sự rất rõ ràng, rất là cụ thể những điều đang diễn ra. 다니엘이 한 예언을 예수님이 똑같이 말씀했어. Và những điều mà đã được tiên tri trong Daniel thì Chúa Giêsu cũng đã nhắc lại. 마태복음 24장에 전 세계 이런 재앙은 지금 오고 있는 재앙은 이 재난의 시작이다 그랬어요. Đoạn 24 25 cũng có ghi lại những cái dấu hiệu của thời kỳ 난리가 cuối. 나고 전쟁이 터지고 Rồi bắt đầu có những sự hỗn loạn, những sự 불법이 chiến tranh, 나고 có những điều bất pháp. 사랑이 식어지고 Rồi bắt đầu tình yêu nguội 거짓 lạnh. 선지자들이 많이 나오고 Rồi các tiên tri giả, các giáo sư giả. 이단들이 많이 나오고 Có rất nhiều tà giáo. 그러고 나서 이 천복음이 온 땅까지 전파돼. Nhưng mà làm sao để phúc âm 마태복음 của Chúa vẫn được lan 24장 rộng? 14절입니다. 마태. Matthew đoạn 24 câu 14. 그리고 나면 예수님께서 다니엘이 말한 것처럼 멸망의 거짓된 이 멸망의 아들이 성전에 나타나서 자기를 하나님이라고 할 때가 온다고 예수님이 직접 말씀해요. Rồi bắt đầu ngày đó là các ngươi sẽ thấy sự gớm ghiếc được lập ra ở trong nơi thánh mà đấng tiên tri Daniel đã nói. 이건 굉장히 무서운 말씀입니다. Đây là một lời cảnh báo rất là 지금 đáng sợ. 세상은 이렇게 예수님 예언한 대로 그대로 다 이루어지고 있어요. Kẻ địch của đấng Christ sẽ hiện ra trong đền thờ và tự xưng mình là Đức Chúa Trời. 지금 AI 인공지능 시대가 되었습니다. Tôi thấy rằng chúng ta đang ở trong một thời đại công nghệ rất là hiện đại. Sử dụng 성경은 말하기를 thông minh nhân tạo là AI. 그 우상이 말을 한다 그러죠. Mình thấy rằng là nó đang giúp đỡ chúng ta rất nhiều, nhưng ta lại dần dần trở nên 이제 phụ 그 thuộc vào nó. 우상의 지배를 받을 때가 온다고 하죠. Tôi nghĩ rằng đến một thời điểm nếu chúng ta không thực sự 그 phục nó được 과학자들은 이렇게 과학의 thì 발달되고 chúng ta sẽ 과학자들은 bị nó 두려워하고. trị phục chúng ta và nó trở thành một thần tượng của chúng ta. 예, 다음 시간에 또 더 자세히 말하겠어요. Và thời gian sau thì tôi sẽ nói lại về vấn đề này. 근데 그 예수님이 다니엘에게 하신 다니엘의 말씀을 예수님이 하셨는데 그게 요한계시록에는 그대로 다 이루어지고 있어요. Và tương tự như vậy ở trong sách Daniel rồi đến sách Matthew và ở trong Khải Huyền lại lặp lại là tiên tri đó một lần nữa. 72례 중에 마지막 한 일에는 바로 7년입니다. 7년. Nhưng mà gọi là rõ ràng hơn, cụ thể hơn. 성경은 7년이 정확하게 기록돼 있어요. Khải Huyền là ghi lại một cách rõ ràng hơn. 바로 1260일 동안 전 3년 반이 있고 Đó là nói về 3 năm rưỡi đầu. 또 42달이라고 하는 후 3년 반이 있고 Rồi nói về 3 năm rưỡi sau, nói về những cơn đại nạn. 그 둘을 합치면 7년이야, 7년. Và cộng lại là 7 năm. 그러므로 이 성경은 통일성이 있습니다. 통일성. Và Kinh Thánh luôn luôn là một quyển sách có tính thống nhất, 성경은 역사성이 있어요. là nhất quán và nó cũng là sách lịch sử. 성경은 현재성이 있어요. Và Kinh Thánh cũng là sách của sự mặc khải. 이 성경은 지금 무섭게 이루어지고 있어. Tại sao chúng ta lại phải có một cái sự kính trọng đối với lời của Chúa? 여러분이 이제 때가 되면 다 죽어. Ai nấy chúng ta cũng sẽ đến cái thời điểm cuối cùng 왜냐하면 của mình. 사람이 한번 죽은 건 정한 이치기 때문에. Chúng ta sẽ phải chết và mỗi người đều đã định sẵn là chết ở trong thời điểm nào. 그러므로 여러분 죽을 준비 잘 하시기 바랍니다. Nên là quan trọng mà chúng ta phải nhận thức được rằng chúng ta sẽ chết. 우리 한번 인사 한번 합시다. 인사. Chúng ta chào nhau bằng câu này đi ạ. 나는 죽는다. 인사하시죠. Tôi sẽ chết. 옆에 사람 보고 너도 죽는다. Nói với người bên cạnh là ông bà anh chị em cũng sẽ chết. 죽을 준비 잘해요. Hãy chuẩn bị thật kỹ cho sự chết. 아멘. 그건 성경에 사람이 하면 다 죽는 정한 이치라고 하나님이 말씀했기 때문이야. Lời Chúa rất rõ ràng, ai cũng sẽ phải đối diện với sự chết cả. 예수님도 다시 오세요. Nhưng Ngài hứa rằng là Ngài sẽ trở lại với chúng ta. 오실 때의 징조를 미리 다 말씀해놨어. Theo như lời mà Ngài đã nói. 이렇게 천국 복음이 쫙 전파되고 마지막 Và khi mà phúc âm đã được lan rộng ra khắp đất rồi, 이스라엘 사람들이 phúc 다 âm 돌아와서 quay trở lại với Israel, 나라를 세우고 rồi vương quốc được 이스라엘 백성들이 phục hồi. 이제 회개하고 예수 họ 앞에 ăn năn. 돌아올 때가 돌아오고 Họ 있어요. tin nhận Chúa. 나는 chính thời điểm 이스라엘을 đó, 여러 번 갔습니다. 이스라엘. tôi nghĩ rằng là cái thời kỳ cuối. 이스라엘의 정통 유대인들은 예수님을 안 믿습니다. Tôi đã đi Israel rất nhiều lần rồi và những người gọi là Juda chính 근데 thống á, 외국에서 돌아온 thì họ không có tin Chúa 디아스포라, Giêsu. 외국에 돌아온 사람은 알리아라고 그래. 알리아, 디아스포라 그들이 예수 믿는 사람들이 많이 들어왔어요. 알리아, 디아스포라들. 러시아에서
그 이스라엘에 돌아간 사람이 200만 명이에요. 200만 명. 러시아 사람이 이스라엘 돌아간 유대인이 200만 명. Và có hơn 2 triệu người Nga cũng sinh sống ở tại Israel. 그 200만 명 가운데는 예수 믿는 사람이 굉장히 많아요. Và trong đó có rất là nhiều người tin Chúa. 그들이 거기 살면서 복음을 전하는 것입니다. Tôi nghĩ rằng là họ cũng đang sống và họ thực hiện sứ mạng của mình ở tại đất nước Israel. 나는 그런 교회 가서 여러 번 집회를 했어요. Tôi cũng đã có một lần đi đến một cái hội thánh do những cái người Nga đó họ mở tại đất nước 유대인들은 Israel. 지금 예수님이 메시아인 걸 모르기 때문에 지금 하나님이 야단치시는 거지. 빨리 깨달으라고. Và chúng tôi thấy được rằng là những người ở Israel họ không tin Chúa Giêsu và họ 지금도 phỉ báng những cơ đốc 이스라엘에 nhân. 내 친구 베냐민이라고 하는 목사가 지금도 연락이 계속 와요. Thì tôi luôn có một cái liên hệ với một ông mục sư Benjamin. 계속 지금 폭탄이 날라오고 있습니다. Và có những cái thông tin rằng là đất nước sẽ bị 그래서 ném bom. 지하에 들어가서 막 숨고 Thậm chí là khi mà có một cái thông tin là bom chuẩn bị ném thì họ 그 phải lập 두려움 tức xuống cái 속에서 hầm 그들은 để họ 하나님을 trốn, 찾고 있어요. họ trốn. 하나님을 찾을 때 하나님은 예수님을 보내주시는 거예요. Nhưng mà tôi tin chắc rằng đây cũng là cái thời điểm để họ có thể nhìn lại, họ tìm 이 Chúa. 복음을 온 땅에 전파하기 위하여 지금 하나님은 쉬지 않고 일하고 계신 거죠. Và tôi vẫn thấy rằng Chúa Ngài là đấng cũng không hề ngừng nghỉ. Ngài vẫn luôn thực hiện những công tác của Ngài để phúc âm của Ngài có thể được lan rộng ra khắp 그래서 nơi. 이제 이란이 깨지고 나면 어떻게 될까요? Và khi mà Iran đã bị tiêu diệt rồi thì chúng ta nghĩ sao? 아까 읽었던 에레미야 49장 38절 39절을 한번 읽어봅시다. Giống như lúc nãy ở trong Jeremy đoạn 49. 하나님께서 이제 이 지금 미국을 들어서 이란을 지금 멸망시키고 있어요. 37절에 보면 37절부터 다시 읽어주는 게 좋겠어요. Câu 37. 또 38절 39절까지 Ta sẽ 읽어요. làm cho người Elam kinh hãi trước mặt kẻ thù địch và kẻ đòi mạng chúng nó. Đức Giê-hô-va phán, ta sẽ khiến sự tai hại, tức thạnh nộ phừng phừng của ta đổ xuống trên chúng nó và sai gươm theo sau cho đến chừng nào ta hủy diệt chúng nó. 하나님께서 이란 땅에 지금 재앙을 보내고 칼을 보내고 계세요. Ta sẽ 또 38절에 보면 거기에 왕 고관들을 멸망한다고 그래요. 멸망. đổ sự tai hại, đổ sự phẫn nộ của ta đến chúng nó và gươm sẽ theo sau. 이란의 지금 정치 지도자들이 지금 엄청나게 죽었어. Ta sẽ đặt ngay ta trong Elam và vua các quan trưởng nó ta sẽ 군대 diệt đi. 사령관도 죽고 사령관도 군대 최고 책임자도 죽고. Và vua và các quan trưởng của nó ngài cũng sẽ 오늘 hủy 아침에 diệt. 뉴스 보니까 이란의 정보 최고 책임자도 죽었어. Giống như mình thấy đó cái thông tin thì một cái người đứng đầu của Iran 어디 đó 있는지 cũng, 딱 cũng, 보고 bị, 있다가 그냥 미사일 보내서 바로 cũng bị 죽여버려. ám sát chết. 근데 지금 그게 성경에 지금 다 나와 있어요. Mình thấy ông giống như là câu 38 ghi lại này, vua và các quan trưởng của nó ta cũng sẽ diệt đi. 그런데 하나님은 그 이란 백성들을 그렇게 죽이고 끝나실까? 그렇지 않다는 거죠. Nhưng mà những cái ngày đó thì ngài sẽ bảo vệ con dân của ngài. 39절에 이제 마지막 절을 보시면 Trong câu 39, 그러나 말일에 이르러 내가 엘람의 포로들을 돌아가게 하리라 여호와의 말씀이니라. nhưng sẽ xảy ra trong những ngày sau rốt, ta sẽ đem các phu tù của Elam trở về. Đức Giê-hô-va phán vậy. 하나님은 이란을 사랑하시기 때문에 그들이 돌아가서 다시 예수 앞에 돌아올 때가 온다는 것입니다. Và bởi vì ngài vẫn không có tiêu diệt hoàn toàn Elam, ngài vẫn bày tỏ tình yêu nên ngài nói rằng là ngài sẽ cho những phu tù của họ trở về để nhằm họ thờ phượng Chúa. 이 중동이 활짝 문이 열리고 복음이 들어갈 때가 온다는 거예요. Thì mình thấy được rằng là sẽ có một cái thời điểm mà những đất nước Trung Đông là những đất nước của Hồi giáo sẽ phải mở cửa và phúc âm của Chúa sẽ được lan rất là rộng và rất là nhanh ở trong thời điểm đó. 이게 하나님이 계획하신 하나님의 역사입니다. 역사. Và đây cũng là cái dòng lịch sử mà ngài đã ấn định sẵn. 왜 제가 전 세계 다녀 복음을 전할까요? Quý vị nghĩ tại sao tôi lại đi khắp nơi trên thế giới để chia sẻ về phúc âm như vậy? 하나님의 약속이기 때문에. 약속. Bởi vì tôi biết rằng đây chính là cái lời hứa của ngài. 예수님께서 제 아들에게 명령하셨기 때문에. Và đồng thời ngài có những sứ mạng ở chính tôi. 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아. Và giống như là đại mạng lệnh là hãy đi và 아버지와 khiến 아들과 muôn dân 성령의 trở nên môn 이름으로 đệ 세례를 ra. 주고 Hãy nhân danh Đức Cha, Đức Con và là phép báp têm cho 내가 họ 분말 가르쳐 và 지켜라. dạy họ giữ 그럼 những 내가 điều 세상 mà ta đã truyền dạy 끝날까지 cho các ngươi. 너희와 항상 함께 Và 있으리라. ta sẽ cùng ngươi luôn cho đến tận thế. 아멘해요. 아멘해요. 아멘. 난 우리 이수영 선교사님을 보면 내가 정말 이건 사람의 능력이 아니다 이게. Và khi mà tôi nhìn ông mục sư David Lee cũng vậy, tôi thấy được rằng là cái điều này không phải là do năng lực của ông.
하나님이 함께 하시지 않으면 할 수가 없어. Nếu như Chúa mà không thực sự đồng hành, không thực sự vui giúp á, thì ông không thể 이 làm nổi. 자유롭지 않은 땅 베트남을 벌써 30몇 년째를 계속 돌아다니 Trong suốt 38 năm ông cứ liên tục đến Việt Nam và làm nhiều 신학교를 cái công việc 세우고, mục vụ như vậy. 신학교를 세우고 Rồi 교회를 có 세우고 những cái trường thần học, nào là mở hội 지휘자들을 thánh, 양육하고 nào là gọi là huấn luyện các môn đồ. 그러면서 나보고 자꾸 여기 오라고 나를 끌고 오고 Và cũng là cái người mà lúc nào cũng gọi là muốn là lôi kéo tôi đến đây với quý vị nữa. 거기서 끝나지 않고 이제 또 브라질 가죠. 브라질. Rồi cũng đi với tôi đến Brazil hay là Paraguay, những đất nước đó. 파라과이에 가죠. 파라과이. Giống như là lịch trình mà tôi đã nói vào tháng 8 sắp tới. 파라과이는 메인 스타디움을 지금 준비하고 메인 스타디움. Và ở đó chúng tôi cũng đang chuẩn bị cho những cái cuộc đại hội truyền giáo. 아니 성도사님이랑 나나 무슨 힘이 있다고 일을 합니까? Tôi với ông mục sư Ly làm gì, có năng lực gì để có thể làm được điều đó? 돈이 많아서 하는 겁니까? Chúng tôi cũng đâu phải có nhiều tiền. 우리가 무엇으로 이렇게 일합니까? Vậy thì chúng tôi làm những điều đó vì mục đích gì? 하나님이 우리와 함께 하시기 때문에. Bởi vì tôi biết rằng Chúa luôn ở cùng tôi và ông. 우리 선교사님과 내 안이 하나님의 나라가 됐기 때문에. Bởi vì ở trong lòng của tôi và ông có vương quốc của Đức Chúa Trời. 우리가 가면 하나님의 나라가 되는 거야. Chúng ta phải là những người mở mang vương quốc của Chúa ở trên đất này. Bởi vì đó 여러분이 là mạng 가면 lệnh. 하나님의 나라가 되는 거야. Đó chính là mạng lệnh của Ngài dành cho tại chúng ta. 아멘. 아멘. 우리 한국이라는 나라가 지금 굉장히 어려워요. Và Hàn Quốc cũng phải đối diện với rất là nhiều cái sự khó khăn riêng. 이 교회가 하나님의 나라가 되어야 되는데 사람의 나라가 되니까 Hội thánh không còn là vương quốc của Đức Chúa Trời nữa, nhưng lại trở thành vương quốc 교회들이 của 돈을 con người. 많이 쌓아놓고 Bắt đầu là họ gom tiền lại, họ xây dựng một hội thánh khang 자기의 trang, 영광을 세우는 나라가 되면 하나님이 내리치시는 거예요. đẹp đẽ, và họ tự hào về điều đó. 그래서 한국 교회는 지금 회개하고 있어요. Và Chúa không thích như vậy. Và hội thánh Hàn 그래가지고 Quốc phải ăn năn. 내년도는 2027년도에 2027년. Và trong năm sau là năm 2027. 대한민국은 2027년이 아주 중요한 해입니다. Tôi nghĩ rằng đây là một cái cột mốc quan trọng đối với hội thánh Hàn Quốc. 대한민국의 평양이라고 하는 곳에서 120년 전에 그러니까 1907년도가 되겠지. 이때 큰 부흥이 일어났어요. Năm 1907 thì ở tại Hàn Quốc có một cái cuộc đại hội truyền giáo rất là lớn. 이제 120년의 해가 내년입니다. Đã rất là lâu rồi. 1977년도에 여의도에서 막 800만 명의 사람들이 서울에 모였습니다. Rồi bắt đầu năm 1977 thì thông qua hội thánh Dơi-tô của Ngũ Tuần cũng có một cái buổi đại hội truyền giáo rất là lớn, hơn 800.000 người. 그 내년에 100만 명 집회를 하려고 그래. 100만. Và bây giờ thì tôi ước ao rằng là sẽ có một cái cuộc truyền giáo được mở ra 지금 cho 1 triệu 준비하고, người, hơn 준비하고 1 triệu người. Và chúng tôi đang chuẩn bị cho điều đó. 나는 내가 살고 있는 부천이라고 하는 도시에 나는 그 책임자예요. Tôi là giống như là một cái người của chịu trách nhiệm cho cái khu vực mà tôi đang sống. 그리고 이 민족 복음화 운동이라고 하는 그 전체에 나는 리더예요, 리더. Giống như tôi cũng là một trong những cái người lãnh đạo cũng ở trong sở dân tộc và tôn giáo giống như ở Việt Nam mình như vậy. 그래서 이 일을 통하여 하나님 대한민국에서 살려주십시오. Và tôi tin chắc rằng là Chúa đặt để tôi để có thể tiếp tục làm công việc Chúa và tổ chức những cái cuộc đại hội truyền 100만 giáo 명 lớn như vậy. 전도 운동을 하고 있어. Và tôi cũng đang gọi là đưa lên những cái cuộc vận động để 내년 khuyến khích 8월 truyền 달에 giáo. 서울에서 이 대회가 열립니다. Và tôi tin chắc rằng là đẹp ý Chúa thì ở tại năm sau tại Seoul chúng tôi sẽ tổ chức một cái cuộc đại hội 그때 truyền giáo 우리 lớn. 어명세계 선교회 전 세계 목사님들이 한국에 옵니다. Và tôi tin chắc rằng là lúc đó thì những cái người mục sư của nằm ở 그 trong cái 대회에 trung 같이 tâm truyền giáo của chúng 참여하고 tôi 우리가 이제 월드 ở 컨퍼런스를 또 trên 할 khắp 겁니다. đất nước cũng sẽ tụ họp về Hàn Quốc để hỗ trợ với chúng tôi ở trong cái lịch trình truyền giáo này. 이번에도 인도네시아 세계 선교 대회 여기 우리 팀들 오시라고 했는데 아까 보니까 한 명도 안 왔어. Giống như lúc nãy chúng ta thấy thông qua cái video clip đó là chúng tôi tổ chức cái đại hội này ở Indo. 그것도 기적이야. Và tôi thấy rằng tất cả những cái điều này đều là phép lạ của Chúa. 내년에는 오실래요? Năm sau nếu như mà tổ chức ở tại Hàn Quốc thì quý vị có muốn đến không ạ? 모세 목사님이 이제서야 박수 치네. Chắc là ông mục sư Môi-se Phụng sẽ rất là trông đợi ạ. 사랑하는 여러분, 지금은 마지막 때예요. Tôi muốn nhắc cho quý vị nhớ một điều, đây chính là thời kỳ cuối cùng của chúng ta rồi. 지금 예수님이 오실 준비하고 계시가 준비. Quan trọng là chúng ta phải có một cái tư thế, 물론 một 언제 cái thái độ đúng 오시는지 đắn 예수님은 말씀을 안 해주셨어. để chuẩn bị đón chờ cái ngày Chúa đến. 제자들이 물었어요. 어느 때에 오십니까?
Giống như những người trong Kinh Thánh họ hỏi Chúa là khi nào 예수님께서 Chúa đến. 때와 기한은 너희가 알 것이 아니다. Đây là điều mà các ngươi không biết được, các ngươi cũng không biết thì giờ. 너희가 성령을 받으면 권능이 임할 것이야. Nhưng mà Ngài nói rằng là nhưng khi các ngươi nhận lãnh Đức Thánh Linh, 권능은 다이나마이트 같은 능력입니다. thì quyền phép sẽ đến, ngươi sẽ nhận lấy năng lực. 그러면 예루살렘부터 유대 사마리아 땅까지 증인이 될 거야. Rồi ngươi sẽ trở thành chứng nhân cho ta, không chỉ ở tại Jerusalem xứ Juda thôi mà cho đến 우리가 cùng 해야 trái 될 đất. 일은 딱 하나입니다. Và sứ mạng của chúng ta ngày nay cũng chỉ có một 언제 mà 오시는 thôi. 건 하나님이 정하시는 거야. Đó là chúng ta chờ đợi cái ngày mà Chúa đến. 저와 여러분은 이번 집회 때 성령 충만 받아야 돼. Chúng ta phải được đầy dạy Đức Thánh Linh, 능력 받아야 돼. phải đón nhận năng lực. 아멘, 아멘 해야지. 아멘. Amen. 그래가지고 예루살렘부터 유대 땅까지 가야 돼, 가야 돼. Và đó là lý do mà chúng ta sẽ đi được ở khắp nơi trên thế giới và đi đến cùng trái đất để truyền bá phúc 예수의 âm. 증인 되시기를 주의 이름으로 Và tôi 축원합니다. chúc phước cho thảy chúng ta sẽ trở thành những chứng nhân cho Chúa. 그러면 여러분이 나갈 때 하나님께서 기사와 표적을 일으켜 주셔. Và tin chắc rằng là những dấu lạ, những phép lạ này sẽ xảy ra đối với chúng ta là những người tin 귀신들이 vào Ngài. 떠나가고 Chúng ta sẽ đuổi quỷ. 병든 사람들이 치료받고 Chúng ta đặt tay lên kẻ đau thì kẻ đau được 죽은 lành. 자가 살아나고 Kẻ chết sẽ sống lại. 나는 이런 경험을 다 했어요, 다 했어요. Bản thân tôi cũng đã kinh nghiệm được những điều này. 소경이 눈을 뜨고 Tôi thấy là người mù được thấy, 길모리가 듣고 thấy người điếc được nghe, 덩어리가 말하고 người câm được nói, 가난한 자가 부유해지고 và những người nghèo khó trở nên giàu có. 성경은 지금도 다 이루어진다, 다 이루어진다. Và tất cả những điều được ghi lại trong Kinh Thánh đang dần được thực 우리가 hiện. 갈 때 하나님은 함께 가시는 거야. Và khi chúng ta chấp nhận, chúng ta bước đi thì Chúa sẽ đi cùng với chúng ta. 금년 9월 달에는 저 불가리아에서 세계 선교대회가 열립니다. Và trong cuối năm nay thì chúng tôi lại có những cái cuộc đại hội 그 truyền giáo được mở ra. 발칸반도에 목사님들이 다 모여있다. Và chúng tôi cũng có những sự huấn luyện dành cho các mục sư. 하나님이 준비하시는 거야. Tôi thấy rằng Chúa đang chuẩn bị ngày mở sẵn cái con đường của chúng tôi. 내년 1월 달에는 저 멕시코에서 또 열립니다. 멕시코. Rồi tiếp tục là ở Mexico. 멕시코 작년에 했던 걸 또 그것도 좀 보여주세요. Rồi năm trước thì cũng tổ chức ở tại Mexico. 하나님은 살아계시다는 걸 가서 사람들에게 보여주고 전해라. Và khi mà chúng ta tham dự, chúng ta thấy được tình yêu của Chúa. Khi chúng ta quay về thì hãy bày tỏ 그 cái tình yêu 잠든 đó. 자들을 깨워야 돼. Để rồi ai đang ngủ thì phải tỉnh thức trở lại. 병든 자들을 고쳐야 되고 Những kẻ đang đau bệnh thì phải được chữa lành. 일어나서 빛을 발할지어다. Và tin chắc rằng những điều đó sẽ được ứng nghiệm ở trong danh của Chúa. 베트남의 교회는 은혜를 많이 받았어요. Tôi thấy rằng là tất cả những người Việt Nam đi tham dự đại 근데 hội 우리가 첫사랑이 식은 사람들이 있어. 첫사랑. họ rất là được ơn và họ thấy rằng là bản thân họ phục 내가 hồi 여기 lại. 가보면 베트남의 건물들 가보면 어제도 보니까 우리 호텔도 보니까 다 우상을 거기 만들어 놓고 우상에다 촛불 펴놓고 있대. Họ phục hồi lại cái tình yêu ban đầu của họ với Chúa. Và ngay tại cái khách sạn của tôi tôi thấy ở phía trước khách sạn có một cái bàn thờ. 하나님의 우상을 얼마나 미워하시냐. Và chúng ta thấy rằng Đức Chúa Trời rất là ghét cái việc thờ thần tượng. 그 불쌍한 영혼들이잖아. Chúng ta nhìn thấy và chúng ta thương xót họ. 또 교회들이 이제 점점 배가 부르니까 기도하지 않고 놀러 다닐 생각만 해. 놀러 다닐. Và tôi thấy rằng là những người đi hội thánh thì chúng ta no đủ quá, chúng ta được đầy đủ quá, bắt đầu chúng ta quên, chúng ta lơ là 나만 cái việc cầu 구원받으면 되는 nguyện. 거지. 우리 교회만 잘 되면 되는 거지. Chúng ta lơ là cái việc cầu nguyện. Khi chúng ta no đủ 희생을 quá 하지 rồi, 않고 chúng ta chỉ nhớ đến chúng ta thôi. 첫사랑도 잊어버리고 Chúng ta không nhớ đến những người khó khăn khác. 우상과 짝하고 Chúng ta lại vô tình thờ thần tượng. 차지도 않고 더 없지도 않고 Chúng ta muốn nhận thêm nữa, 예수는 토하여 버린다. chứ 토하여. không muốn cho đi. 지금 베트남의 교회는 두 얼굴을 갖고 있는 거야. Và làm sao để chúng ta phải tỉnh thức ở trong vấn đề này? 서머나 교회처럼 죽도록 충성하는 교회가 있고 Có những hội thánh là những hội thánh trung tín cho đến chết. 빌라델피아 교회처럼 열심히 선교하는 교회가 있고 Hãy như hội thánh Philadelphia là cho dù nhỏ nhưng mà vẫn trung tín với Chúa. 에베소 교회처럼 첫사랑 잃어버리고 Nhưng đừng giống như hội thánh Ephesos. 4대 교회처럼 살았다고 하지만 죽은 교회도 많고 Rồi có những hội thánh dường như sống nhưng là hội thánh đã chết. 저 두아디라 교회처럼 우상을 숭배하고 Rồi những hội thánh thờ thần tượng. 여러분 이 두 모습이 베트남의 모습이단 말이에요. Và tất cả những cái lời đó chính là cái sự cảnh tỉnh cho hội thánh Việt Nam ngày nay. 여러분들에게 부탁합니다. Tôi muốn nhờ quý vị một điều. 여러분들은 깨어나시기 바라고 Tôi ước mong là chúng ta sẽ tỉnh thức. 사명 감당 잘하시기 바라고 Chúng ta nhớ lại về cái sứ mạng mà chúng ta đã được 베트남이 nhận. 아주 최고로 하나님의 사랑받는 교회가 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Và chúng ta phải làm sao để hội thánh của chúng ta là một hội thánh mà được Đức Chúa Trời Ngài yêu mến nhất. 아멘. 인도네시아 교회가 이렇게 되기를 바랍니다. Và tôi ước ao rồi thánh Indonesia họ cũng sẽ được khích lệ ở điều này. 무슨 말인지 몰라. 저기 영국 우리
동역자도 오셨는데 영국 교회가 다시 일어나길 바랍니다. Tôi cũng ước ao rằng hội thánh ở Anh Quốc cũng sẽ được phục hồi lại cái tình yêu này. 또 여기 미얀마 교회도 있죠. Hội thánh ở Myanmar cũng như vậy. 난 미얀마에도 여러 번 갔었어. Tôi cũng đi Myanmar rất là nhiều lần rồi. 지금 미얀마도 너무 힘들어. Tôi biết rằng tình hình ở đó cũng rất 하나님 là khó 미얀마 khăn. 교회를 지금 깨우고 계시고 깨우고 Nhưng mà 계시고. tôi tin chắc rằng Chúa Ngài muốn đánh thức hội thánh ở tại 미얀마 Myanmar. 교회가 금식하고 기도해야 돼 기도. Tôi thấy rằng là Myanmar cũng đang tích cực ở trong cái việc kiêng ăn cầu nguyện. 나는 외국에 나갈 때는 꼭 금식하고 옵니다. 금식. Tôi đi đến đâu thì tôi luôn khuyến khích chúng ta rằng là hãy kiêng ăn cầu nguyện. 나는 여기 목이 지금 굉장히 아파요. Quý vị biết không, cái cổ của tôi cũng rất đau, đau lắm. 그러나 상관없어. Nhưng mà không có điều gì có thể ngăn trở được. 복음은 환경과 상관이 없어. Phúc âm là không có biện lý do là môi trường hay là hoàn cảnh hay là không thuận lợi. 막 외치면 목이 뻥 뚫려 뻥 뚫려. Miễn là mình rao ra cái điều đó thì Chúa ban phước cho mình. 복음은 돈과도 상관없어. Phúc âm cũng không liên quan gì đến tiền bạc cả. 돈 생각하면 난 전 세계 못 다녀요. Nếu như mà suy nghĩ đến tiền á thì tôi không có đi được ở khắp nơi trên thế 근데 giới đâu. 가면 돈이 따라와. 돈이 Nhưng 따라와. mà nếu như tôi muốn đi, tôi quyết tâm đi thì Chúa sẽ cho tôi tiền để đi. 예수 이름으로 명하노니 Cứ nhân danh Chúa Jesus Christ mình ra lệnh thôi, mình công 돈아 bố, 일로 와라. công bố rằng Chúa ơi, Ngài sẽ cho chúng con có đủ tiền để đi. 돈이 그럼 네 알겠습니다 하고 와. Và khi mình công bố như vậy, tiền nó sẽ vâng lời Chúa và nó sẽ đến với chúng ta. 예수님 만물을 지배하고 전부 다스리라고 했대. Ngài là Đức Giê-hô-va vạn quân mà Ngài đứng cai trị mọi điều trên thế giới này. 귀신은 떠나갈지어다. Chúng ta ra lệnh là ma quỷ sẽ phải lui đi. 떠나가는 거예요. Chúng ta ra lệnh 바람과 파도는 잠잠할지어다. giống như lời phán của Chúa thì biển và 예수님 gió phải im lặng. 말씀하면 다 되는 거예요, 다. Tất cả đều phải nghe lời của Chúa Giêsu. 여러분 그럼 믿음을 가지시기 바랍니다. Tôi ước ao là chúng ta có đủ đức tin để chúng ta công bố lời Chúa. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 이게 복음이야, 복음. Đây chính là phúc âm mà chúng ta cần phải rao ra, phải nói ra. 자, 이제 몇 시까지예요? 12시 끝나는 거예요? 시간이 없어요, 시간이. Phúc âm cũng không liên hệ đến thời gian luôn ạ. Nếu mà vậy thì tiếp tục được không ạ? Hãy dừng ạ. 우리 앞으로 살아남을 시간도 길지 않습니다. Và chúng ta cũng được nhắc nhở rằng cái thời gian mà chúng ta còn sống trên đất này cũng không nhiều đâu ạ. 하나님 앞에 설 그 순간을 날마다 생각해야 돼요. Hãy suy nghĩ đến cái thì giờ mà Chúa đang nói đến. 예수님 다시 오신단 말이에요. Chúa Ngài sẽ trở lại. 마라나타. Hãy Maranatha và đón nhận điều đó. 그 예수님 맞이하기를 원하면 두 손 들고 마라나타. Nếu ta trông đợi Chúa Ngài trở lại thì chúng ta giơ tay và nói Maranatha được không ạ? 그게 앉아 있으면 예수님 올 때 못 올라가지. Nếu như mà Chúa đến và chúng ta ngồi đây thì chưa có được cất lên ạ. 마지막 천상의 나팔 소리가 울릴 때 이리 올라오라 주님 말씀하셨어요. Khi mà Chúa nói Ngài trở lại thì cùng với tiếng kèn cuối cùng được thổi lên. 그 일곱 번째 천사가 마지막 천사입니다. Là cái thiên sứ cuối cùng là thứ bảy, tiếng kèn thứ bảy được thổi 그때 lên. 하늘에 지성소의 문이 열리고 Lúc đó 지성소. thì là nơi thánh được mở ra. 천사들이 나팔을 불 때 Bắt đầu các thiên sứ thổi kèn 이리 올라오라. và Ngài cất những con cái của Chúa lên. 준비된 사람은 뻘떡 일어나면서 아멘 예수님 어서 오세요. Những người nào đã chuẩn bị rồi thì họ đứng lên và họ amen và họ về với Chúa. 이리 올라오라. Và những người đứng lên thì sẽ được cất lên ạ. 그렇게 앉아 있는 사람들은 그대로 Vậy là chỉ có những người đứng lên được cất thôi, còn những người ngồi là chưa. 뻘떡 일어나면서 예수님 어서 오세요. Chúa ơi xin hãy đến với chúng con ạ. 다 같이 예수님 어서 오세요. Chúng ta nói là Chúa ơi xin hãy đến với chúng con. 예수님 어서 오세요. 뭘로? 베트남 말로. Chúa ơi xin hãy đến với chúng con. 어렵다. 주여! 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 두 손 들고 우리 기도합니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện ngay thì giờ này. 반주해 주시고. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời tạ ơn 베트남 Ngài. 교회를 깨워 주시옵소서. Xin Chúa Ngài tỉnh thức, Ngài đánh thức hội thánh Việt Nam của chúng 이들이 con. 예수의 증인 되게 하여 Xin 주옵소서. Ngài giúp đỡ là chúng con trở thành những chứng nhân cho Ngài. 성경을 알게 하여 주시옵시고. Xin Chúa Ngài cho chúng con được đầy dẫy Đức Thánh Linh. 하나님의 계획을 알게 하여 주시옵시고. Xin Ngài cho chúng con biết về kế hoạch của Ngài. 이제 주님 오실 날이 점점 다가오고 있습니다. Chúa ơi, để là chúng con sẽ cùng nhau đồng tham 그 dự. 때와 기한은 아버지께 있습니다. Vào trong
công tác mà Ngài đã giao phó. 이제 우리 모두에게 성령의 충만함을 주시고 Thế nên là mỗi hội thánh của chúng con cũng sẽ được đầy dẫy sự 하나님의 nhiệm của Thánh 권능을 Linh. 받게 하시고 Ngài giúp đỡ chúng con được nhạy bén với lời của 예루살렘부터 Ngài. 유대 사마리아 땅까지 Và chúng con sẽ trở thành những chứng nhân truyền giáo cho 예수의 danh 증인 của 되게 Chúa 하옵소서. ở khắp mọi nơi trên thế giới. 이제 예수님 새 부르고 기도합니다. Chúa ơi, chúng con chân danh Chúa, chúng con chúc phước cho thảy những con dân Chúa tại đây. 주 Ta cùng cầu nguyện. 주 주 할렐루야 할렐루야 감사합니다. 하나님 아버지 지금이야말로 깨어 있을 때 회개할 때